Bộ phim mở đầu vào ngày thành hôn của Man Keo và Chae Jae. Trong lúc mọi người chúc mừng đôi uyên ương và chuẩn bị đến giờ làm lễ, Man Keo lộ rõ vẻ lo lắng, cơ thể lạnh đi và phải uống một chút nước ấm để trấn tĩnh. Trước giờ cử hành hôn lễ, mẹ Chae Jae lưu luyến con trai vì từ hôm nay chàng sẽ có gia đình riêng. Khi giờ lành đến, Man Keo bất ngờ ngã xuống. Chae Jae hoảng loạn ôm lấy nàng và muốn đưa nàng đến bệnh viện, nhưng Man Keo cho biết mình đã trúng độc, chất độc đã phát tác và không còn kịp cứu chữa. Chae Jae tuyệt vọng kêu mọi người đến cứu và hỏi kẻ nào đã hạ độc người mình yêu. Câu chuyện sau đó quay ngược về nhiều năm trước, khi thân vương Rangsit, thường được gọi là Chae Jae, trở về Xiêm sau thời gian du học tại Anh. Dinh Tê cùng mọi người ra đón chàng, còn cha mẹ Chae Jae vui mừng vì con trai đã trưởng thành và hoàn tất việc học. Ngay sau khi Chae Jae trở về, mẹ chàng thông báo gia đình đã thay chàng ngỏ lời và định hôn với công chúa Dinh Tê. Chae Jae không hài lòng vì chuyện hôn nhân được quyết định mà không hỏi ý kiến mình. Chàng muốn kết hôn vì tình yêu, nhưng cha mẹ cho rằng với địa vị của chàng, sự phù hợp về thân phận và dòng tộc phải được đặt lên trước tình cảm cá nhân. Ở phía gia đình Dinh Tê, mọi người đều tin cuộc hôn nhân giữa nàng và Chae Jae sắp trở thành sự thật. Dinh Tê vui mừng nhưng cũng ngượng ngùng khi bị người thân trêu chọc về tình cảm nàng dành cho Chae Jae. Trong khi đó, phủ của Chae Jae tiếp tục chuẩn bị buổi lễ lớn mừng chàng trở về. Tại khu nhà nhỏ trong phủ, Man Keo không tham dự buổi lễ vì mẹ Chae Jae không muốn nàng xuất hiện. Man Keo là công chúa Luang được gửi sang Xiêm học tập từ nhỏ. Bà ngoại nàng đã trở về quê hương vì bệnh nặng, nhưng Man Keo vẫn phải ở lại vì chưa hoàn thành việc học. Người hầu tiết lộ mẹ Chae Jae luôn có thành kiến với nguồn gốc của Man Keo và còn nghi ngờ nàng muốn dựa vào gia đình hoàng tộc để thay đổi địa vị. Sau đó, Man Keo được gọi vào dự lễ và phải ăn mặc đúng với thân phận công chúa. Khi nàng xuất hiện, vẻ đẹp và sự hiểu biết của nàng khiến mọi người chú ý. Chae Jae biết Man Keo có thể đọc tiếng Anh và tiếng Pháp, còn Man Keo cũng nhận ra Dinh Tê chính là người đã được gia đình lựa chọn làm hôn thê của chàng. Man Keo tiếp tục chuẩn bị biểu diễn đàn trong buổi lễ, nhưng vì mải lên dây và luyện đàn mà không kịp ăn uống nên nàng bất ngờ ngất xỉu. Chae Jae lập tức rời vị trí đón nhà vua để chạy đến cứu nàng. Chàng sai người gọi thầy thuốc và chỉ quay lại buổi lễ khi chắc chắn Man Keo đã được chăm sóc. Việc Chae Jae bỏ nhiệm vụ quan trọng để quan tâm Man Keo khiến mẹ chàng vô cùng không hài lòng. Sáng hôm sau, Chae Jae đến khu nhà nhỏ thăm Man Keo. Hai người vừa đi dạo vừa trò chuyện, Chae Jae còn trêu rằng mình phải đi phía sau để kịp đỡ nếu nàng lại ngất. Man Keo mời chàng thưởng thức các món ăn quê hương Luang và giải thích rằng hôm trước nàng ngất vì bận luyện đàn, thay trang phục nên không kịp dùng bữa. Chae Jae tặng Man Keo 2 cuốn sách văn học bằng tiếng Anh và tiếng Pháp. Qua cuộc trò chuyện, chàng nhận ra nàng có học thức, thông minh và được cha mình tạo điều kiện học hành rất đầy đủ. Man Keo khiêm nhường không muốn bị so sánh với Dinh Tê, nhưng Chae Jae khẳng định chàng trân trọng kiến thức và suy nghĩ của nàng. Sự đồng điệu khiến hai người dần có cảm tình với nhau. Dinh Tê đến phủ nhưng định rời đi ngay khi biết Chae Jae không có mặt. Khi Chae Jae trở về, chàng vẫn giữ thái độ lịch sự và hứa sẽ đến thăm gia đình nàng để hoàn thành lễ nghi. Nhưng sự xa cách trong cách cư xử khiến Dinh Tê bắt đầu cảm nhận trái tim chàng không thật sự hướng về mình. Mẹ Chae Jae sau đó chất vấn con trai về việc đến thăm Man Keo. Chae Jae thẳng thắn thừa nhận mình có tình cảm với nàng. Chàng cho rằng Dinh Tê tuy hoàn hảo về thân phận và việc nhà nhưng chàng cần một người vợ có thể trở thành bạn đồng hành và cùng chia sẻ suy nghĩ. Mẹ chàng nổi giận, tuyên bố dù thế nào cũng không chấp nhận Man Keo làm con dâu và dùng cả tính mạng của mình để ép Chae Jae từ bỏ tình yêu. Không lâu sau, mẹ Chae Jae gọi Man Keo đến gặp riêng. Bà khinh miệt nguồn gốc của nàng, cho rằng nàng đã ở nhờ trong phủ quá lâu và yêu cầu nàng trở về quê hương. Bà còn buộc tội Man Keo từng muốn quyến rũ cha Chae Jae, nay lại tiếp tục tìm cách chiếm lấy con trai bà. Man Keo bình tĩnh giải thích rằng nàng chưa từng mưu cầu địa vị hay tranh giành bất cứ điều gì, chỉ ở lại vì chưa được phép trở về Luang và sẽ lập tức rời đi nếu được chấp thuận. Khi tiếp tục bị xúc phạm, Man Keo khẳng định mình là công chúa được giáo dưỡng đàng hoàng và không hề thấp kém. Mẹ Chae Jae vẫn tuyên bố Dinh Tê mới là người duy nhất xứng đáng trở thành con dâu của gia đình. Sau khi tiễn Man Keo trở về, Chae Jae không còn che giấu tình cảm của mình. Chàng thẳng thắn nói rằng bản thân thật lòng yêu nàng, chưa bao giờ xem mối quan hệ giữa hai người là trò đùa và mong muốn được cưới nàng làm vợ. Chae Jae hứa sẽ tự giải quyết mọi chuyện với gia đình, sau đó đích thân đến Luang xin phép cha Man Keo theo đúng lễ nghi. Tuy nhiên, Man Keo vẫn nhiều lần từ chối vì không muốn chàng phản bội hôn ước với Dinh Tê, càng không muốn danh dự của hai gia đình bị tổn thương vì mình. Chae Jae khẳng định chàng chấp nhận mọi lời trách móc, chỉ cần cuối cùng được ở bên người mình yêu. Trở về phủ, Chae Jae lập tức gặp cha để xin hủy bỏ hôn ước với Dinh Tê và bày tỏ mong muốn cưới Man Keo. Cha chàng khuyên con trai suy nghĩ thật kỹ, bởi việc hủy hôn không chỉ làm tổn thương Dinh Tê mà còn có thể khiến quan hệ giữa hai dòng họ rạn nứt. Dù hiểu rõ hậu quả, Chae Jae vẫn kiên quyết cho rằng mình không thể sống cả đời với người không yêu. Trong khi đó, Man Keo nhận được thư báo tin bà ngoại Bua Kham đã qua đời tại Luang. Nàng đau đớn bật khóc vì không thể trở về chịu tang hay ở bên bà trong những giây phút cuối cùng. Gia đình Chae Jae cũng vô cùng thương tiếc, bởi bà Bua Kham từng có mối quan hệ thân thiết với họ. Mọi người quyết định đến đảo Si Trang để báo tin cho bà nội Chae Jae. Nghe vậy, Chae Jae xin đi cùng với lý do đã lâu chưa gặp bà nội.
nhưng thực chất chàng muốn có thêm cơ hội chăm sóc Man Keo trong lúc nàng đau buồn. Mẹ trai Giai hiểu rõ ý định của con trai nên lập tức phản đối. Bà còn đề nghị đưa Dinh Tê đi cùng để củng cố mối quan hệ giữa hai người và ngăn trai Giai có cơ hội ở riêng với Man Keo. Cuối cùng, bà miễn cưỡng đồng ý để Man Keo tham gia chuyến đi nhưng luôn căn dặn mọi người phải để mắt đến hai người. Sau đó, trai Giai mang quà đến thăm Dinh Tê và mời nàng cùng đi Si Trang. Dinh Tê vui mừng vì nghĩ rằng chàng đã thay đổi thái độ và bắt đầu quan tâm đến mình. Trong lúc trò chuyện, trai Giai hỏi khi nào cha mẹ nàng trở về vì chàng có chuyện quan trọng muốn trực tiếp thưa với họ. Dinh Tê hiểu lầm rằng trai Giai sắp chính thức cầu hôn, trong khi mục đích thật sự của chàng là xin hủy bỏ hôn ước. Cùng lúc ấy, trai Giai tiếp tục tìm gặp Man Keo. Chàng nói rằng mình đã xin phép cha được cưới nàng và mong nàng chấp nhận tình cảm của mình. Man Keo vẫn kiên quyết từ chối vì không muốn Dinh Tê đau khổ hay hai gia đình bất hòa. Nàng cho rằng dù hai người yêu nhau, họ cũng không thể chỉ nghĩ đến hạnh phúc riêng mà làm tổn thương người khác. Trai Giai không đồng ý, giữ lấy Man Keo và khẳng định cả hai không nên từ bỏ tình yêu chỉ vì áp lực gia đình. Đúng lúc đó, mẹ trai Giai bất ngờ xuất hiện và nhìn thấy con trai ôm Man Keo. Bà lập tức nổi giận, kéo trai Giai ra rồi mắng nhiếc Man Keo là người không biết giữ phẩm hạnh, cố tình quyến rũ đàn ông. Không thể tiếp tục im lặng, trai Giai công khai tuyên bố sẽ cưới Man Keo bằng mọi giá. Chàng còn nói nếu mẹ không đồng ý, chàng sẽ tự mình hủy bỏ hôn ước với Dinh Tê. Nghe con trai chống đối, mẹ trai Giai tức giận tuyên bố nếu chàng chọn Man Keo thì giữa hai mẹ con sẽ không còn quan hệ gì. Bà thậm chí buông lời cay nghiệt rằng hoặc bà chết, hoặc Man Keo chết thì mọi chuyện mới kết thúc. Sau khi bà bỏ đi, trai Giai vẫn nắm tay Man Keo và hứa sẽ không bao giờ từ bỏ nàng. Tuy nhiên, Man Keo càng thêm lo sợ khi nhận ra tình yêu của họ đang khiến mâu thuẫn trong gia đình trở nên nghiêm trọng. Trong khi đó, Dinh Tê vô tình biết được chuyện trai Giai ôm Man Keo nên đau đớn bỏ chạy về nhà trong nước mắt. Em trai nàng cố gắng an ủi và khuyên nàng nên gặp mẹ trai Giai để nói rõ mọi chuyện. Không lâu sau, mẹ trai Giai chủ động đến xin lỗi Dinh Tê, mong nàng đừng từ bỏ chuyến đi Si Trang và hứa sẽ cùng nàng ngăn cản trai Giai đến với Man Keo. Dù rất đau lòng, Dinh Tê vẫn đồng ý vì chưa muốn buông bỏ người mình yêu. Cuối cùng, cả đoàn cùng lên đường đến đảo Si Trang thăm bà nội trai Giai. Vừa gặp lại cháu trai sau nhiều năm xa cách, bà vô cùng xúc động và vui mừng. Khi thấy Dinh Tê, bà niềm nở chào đón nàng như cháu dâu tương lai. Đến lúc Man Keo bước tới, bà lập tức nhận ra nàng đang chìm trong đau buồn vì vừa mất bà ngoại. Bà nhẹ nhàng hỏi han, ôm Man Keo vào lòng và an ủi nàng. Đến đảo Si Trang, trai Giai ngày càng công khai tình cảm dành cho Man Keo. Chàng sáng tác riêng một bản nhạc mang tên Lao Man Keo để tặng nàng, đồng thời luôn tìm cơ hội được ở bên và bày tỏ tình yêu. Sự quan tâm rõ ràng của trai Giai khiến Dinh Tê càng thêm bất an. Nàng chủ động gặp Man Keo, nói thẳng rằng mình đã biết chuyện giữa hai người và yêu cầu Man Keo phải giữ gìn danh dự của một công chúa. Dinh Tê khẳng định bản thân nhất định sẽ kết hôn với trai Giai, còn Man Keo dù tiếp tục ở lại Xiêm cũng không thể trở thành vợ chính thức, nhiều nhất chỉ có thể sống dưới thân phận người hầu cận hoặc vợ lẽ. Những lời cay nghiệt ấy khiến Man Keo vô cùng đau lòng. Nàng vốn không muốn tranh giành với Dinh Tê nên càng quyết tâm sau khi lo xong hậu sự cho bà ngoại sẽ trở về Luang và không quay lại Xiêm nữa. Khi nghe Man Keo nói về ý định rời đi, bà nội trai Giai lập tức nhận ra nguyên nhân có liên quan đến chuyện tình cảm. Bà khuyên nàng không nên nghĩ rằng chỉ cần bỏ đi là mọi chuyện sẽ chấm dứt. Nếu trai Giai thật lòng yêu Man Keo thì dù nàng có trốn đến đâu, chàng cũng sẽ tìm cách đi theo. Trong khi đó, mẹ trai Giai và gia đình Dinh Tê vẫn tin rằng cuộc hôn nhân giữa hai người có thể cứu vãn. Họ bắt đầu bàn bạc ngày lành để tổ chức lễ hỏi. Trai Giai tiếp tục cầu xin bà nội đứng ra giúp mình thuyết phục mẹ, nhưng bà từ chối vì cho rằng chính chàng là người gây ra mọi chuyện nên phải tự mình giải quyết. Bà không muốn can thiệp sâu hơn vào mâu thuẫn giữa con cháu, dù trong lòng hiểu rõ trai Giai thật lòng yêu Man Keo. Mẹ trai Giai vẫn không ngừng gây áp lực lên Man Keo. Bà liên tục mỉa mai, nhắc nàng sau khi trở về Luang thì không được quay lại Xiêm, đồng thời khẳng định Dinh Tê chắc chắn sẽ trở thành con dâu của gia đình. Trong lúc tức giận, bà còn vô tình khiến Man Keo bị thương ở tay. Dù bị đối xử bất công, Man Keo vẫn im lặng chịu đựng vì không muốn mâu thuẫn trong gia đình trai Giai trở nên nghiêm trọng hơn. Trai Giai nhiều lần tìm cách làm lành với mẹ. Chàng giải thích rằng mình chỉ muốn được cưới người thật lòng yêu, giống như cha mẹ chàng trước đây cũng đến với nhau bằng tình cảm. Tuy nhiên, mẹ trai Giai nhất quyết không thay đổi quyết định. Bà cho rằng hôn nhân của trai Giai phải bảo vệ danh dự gia đình chứ không thể chỉ dựa vào cảm xúc cá nhân. Về phía Dinh Tê, nàng cũng tuyên bố sẽ không chấp nhận thất bại và nhất định phải giành lại vị trí hôn thê của mình. Không muốn tiếp tục kéo dài sự hiểu lầm và đau khổ cho Dinh Tê, trai Giai chủ động đến gặp nàng để nói rõ mọi chuyện. Chàng cúi đầu xin lỗi, thừa nhận giữa hai người không có duyên vợ chồng và bản thân đã đem lòng yêu Man Keo. Lời đề nghị hủy hôn khiến Dinh Tê bị tổn thương nặng nề. Nàng không thể chấp nhận việc người mình yêu từ nhỏ lại lựa chọn một người phụ nữ khác nên đau đớn đến mức ngất lịm ngay trước mặt trai Giai. Gia đình Dinh Tê vô cùng phẫn nộ khi biết chuyện. Họ lập tức trả lại toàn bộ lễ vật đính hôn và tuyên bố từ nay hai dòng họ sẽ cắt đứt quan hệ. Thậm chí, họ còn nói rằng sau này dù người của bên nào qua đời, phía còn lại cũng không cần đến viếng. Mẹ trai Giai vì quá sốc trước hậu quả của việc hủy hôn nên đổ bệnh. Cha trai Giai trách vợ đã quá cố chấp,
luôn dùng áp lực và danh dự để ép buộc con trai, khiến sự việc cuối cùng trở nên không thể cứu vãn. Sau khi hủy bỏ hôn ước, trai giai lập tức chạy đến gặp Man Keo. Chàng vui mừng thông báo mình đã chính thức chấm dứt mối quan hệ với Dinh Tê và một lần nữa cầu xin Man Keo đồng ý kết hôn. Tuy nhiên, Man Keo vẫn kiên quyết từ chối. Nàng không muốn hạnh phúc của mình được xây dựng trên nỗi đau của Dinh Tê, càng không muốn trở thành nguyên nhân khiến hai gia đình vốn thân thiết phải trở mặt. Hai giai cố gắng giữ Man Keo lại và khẳng định chàng đã chấp nhận mọi hậu quả chỉ để được ở bên nàng. Đúng lúc đó, cha trai giai xuất hiện, ngăn con trai tiếp tục gây áp lực lên Man Keo. Ông yêu cầu trai giai để mình giải quyết mọi chuyện, đồng thời muốn trực tiếp tìm hiểu tình cảm thật sự của Man Keo. Trong cuộc nói chuyện riêng, cha trai giai hỏi thẳng Man Keo có thật lòng yêu con trai ông hay không. Ông hứa rằng nếu nàng thực sự yêu trai giai, ông sẽ đứng ra tổ chức hôn lễ theo đúng nghi thức, bảo vệ danh dự của cả hai và không để nàng phải chịu thân phận thấp kém. Man Keo không dám tự quyết định số phận của mình nên quỳ xuống, xin ông thay nàng lựa chọn vì từ lâu nàng đã xem ông như người cha thứ hai. Trong khi Dinh Tê vẫn chìm trong đau khổ vì bị hủy hôn, trai giai cố gắng đến xin lỗi gia đình nàng nhưng bị đuổi thẳng ra khỏi phủ. Mọi người bên phía Dinh Tê không chấp nhận lời giải thích nào và xem hành động của chàng là sự sỉ nhục đối với danh dự của con gái họ. Dinh Tê tự nhốt mình trong phòng, không muốn gặp bất kỳ ai và từ chối mọi lời an ủi. Sau nhiều ngày suy nghĩ, cha trai giai cuối cùng đồng ý tác thành cho con trai và Man Keo. Ông nhận ra tình cảm của hai người là chân thành và càng ngăn cản chỉ càng khiến mọi người đau khổ hơn. Khi biết quyết định của cha, trai giai vô cùng xúc động, lập tức tìm gặp Man Keo để hỏi lại nàng lần cuối. Lần này, Man Keo chính thức gật đầu đồng ý kết hôn. Trai giai hứa từ nay sẽ giữ gìn danh dự cho nàng, không vượt quá giới hạn trước ngày thành hôn và nguyện chỉ yêu một mình nàng suốt cuộc đời. Man Keo cũng hứa sẽ một lòng một dạ với trai giai. Sau nhiều lần bị ngăn cản, hai người cuối cùng cũng có được lời hẹn ước. Trái ngược với niềm hạnh phúc của trai giai và Man Keo, Dinh Tê vẫn chưa thể vượt qua cú sốc bị phản bội. Nàng tự giam mình trong phòng, từ chối gặp mọi người rồi quyết định chuyển đến sống một mình ở căn nhà phía sau. Dinh Tê không muốn tiếp tục nghe những lời an ủi hay phải đối diện với ánh mắt thương hại của người khác. Cuộc hôn nhân của trai giai và Man Keo sắp được chuẩn bị, nhưng nỗi đau cùng sự oán hận trong lòng Dinh Tê cũng ngày càng sâu sắc, báo hiệu những bi kịch mới sẽ tiếp tục xảy ra. Sau khi cha trai giai đồng ý tác thành, gia đình bắt đầu chuẩn bị hôn lễ cho chàng và Man Keo. Dù buộc phải chấp nhận quyết định của chồng, mẹ trai giai vẫn không thể xem Man Keo là con dâu và luôn giữ thái độ lạnh lùng, oán giận. Muốn hàn gắn tình cảm với mẹ, trai giai tự tay xuống bếp nấu món súp kiểu phương Tây rồi mang đến tận phòng cho bà. Tuy nhiên, mẹ chàng thẳng thừng từ chối, không muốn nhìn mặt con trai vì cho rằng chàng đã vì Man Keo mà chống lại gia đình. Cha trai giai tiếp tục khuyên vợ nên buông bỏ thành kiến, bởi chính hai người năm xưa cũng đến với nhau bằng tình yêu, vì vậy không có lý do gì ngăn cản con trai cưới người mà chàng thật lòng yêu. Trong khi phủ trai giai tất bật chuẩn bị lễ cưới, Dinh Tê lại tự nhốt mình trong căn phòng tối phía sau nhà. Nàng tuyên bố muốn cắt đứt hoàn toàn tình cảm với trai giai và bắt đầu một cuộc sống mới, không để bất kỳ ai tiếp tục chi phối trái tim mình. Tuy nhiên, nỗi đau bị hủy hôn vẫn âm thầm dày vò nàng. Trong lúc người hầu sửa sang căn phòng, câu chuyện về ngôi nhà tân hôn đang được gấp rút hoàn thiện cho trai giai và Man Keo vô tình được nhắc đến, càng khiến Dinh Tê khó chịu và đau đớn. Không lâu sau, ngôi nhà tân hôn bất ngờ bốc cháy dữ dội, thiêu rụi gần như toàn bộ công trình. Mẹ trai giai lập tức xem đây là điềm báo chẳng lành. Bà khẳng định Man Keo là người mang đến vận xui, nếu cuộc hôn nhân vẫn tiếp tục thì cả gia tộc sẽ gặp đại họa. Trai giai kiên quyết bác bỏ suy nghĩ mê tín ấy. Chàng cho rằng một tai nạn không thể quyết định số phận con người và dù tương lai xảy ra chuyện gì, chàng cũng không thay đổi quyết định cưới Man Keo. Khi biết ngôi nhà mới bị cháy, Man Keo cũng thoáng lo lắng. Tuy nhiên, nàng nói rằng từ ngày nhận lời kết hôn, cuộc đời nàng đã thuộc về trai giai và nàng sẵn sàng cùng chàng đối mặt với mọi chuyện. Để bù đắp cho Man Keo, trai giai chuẩn bị một căn nhà khác rồi tuyên bố tặng toàn bộ ngôi nhà cùng đất đai cho nàng làm quà cưới. Chàng còn vui vẻ nói rằng bản thân không cần đứng tên bất cứ thứ gì, chỉ mong sau này được sống trong chính ngôi nhà của vợ. Tình cảm chân thành của trai giai khiến Man Keo càng tin tưởng vào tương lai của hai người. Ngày thành hôn cuối cùng cũng đến. Hôn lễ được tổ chức long trọng trong sự chúc phúc của mọi người, chỉ riêng mẹ trai giai vẫn mang nặng sự oán hận. Trong lúc tiếp khách, Man Keo bắt đầu cảm thấy chóng mặt, sắc mặt tái nhợt và hai bàn tay lạnh bất thường. Dù cơ thể ngày càng khó chịu, nàng vẫn cố gắng chịu đựng vì không muốn phá hỏng ngày vui hay khiến mọi người lo lắng. Đến giờ đưa cô dâu vào phòng tân hôn, Man Keo đột nhiên ngã gục trước mặt trai giai. Chàng hoảng loạn ôm lấy nàng, liên tục hỏi chuyện gì đã xảy ra. Trong đau đớn, Man Keo nói rằng mình đã bị đầu độc và hiểu rằng chất độc đã phát tác quá mạnh, không còn cơ hội sống sót. Trai giai lập tức gọi người chuẩn bị xe để đưa nàng đến bệnh viện, nhưng Man Keo biết bản thân không còn đủ thời gian. Nàng nghẹn ngào xin lỗi cha mẹ vì không thể tiếp tục phụng dưỡng, đồng thời xin lỗi trai giai vì không thể ở bên chàng đến cuối đời như lời hứa. Trong những hơi thở yếu ớt cuối cùng, Man Keo cầu mong kiếp sau vẫn có thể gặp lại và tiếp tục yêu một mình trai giai. Trai giai ôm chặt lấy nàng, bật khóc và hứa rằng dù ở kiếp này hay bất kỳ kiếp nào sau đó, chàng cũng chỉ yêu duy nhất Man Keo. Cuối cùng, nàng trút hơi thở trong vòng tay người mình yêu,
biến ngày hạnh phúc nhất thành một tang lễ đau thương. Cha Mankel muốn đưa thi thể con gái trở về Luang để mai táng, nhưng vẫn đồng ý cho bác sĩ khám nghiệm nhằm xác định loại độc đã giết nàng. Ông tuyên bố nếu tìm ra hung thủ, nhất định sẽ truy cứu đến cùng. Trước yêu cầu điều tra, mẹ trai Giai tỏ ra vô cùng căng thẳng và liên tục phản ứng gay gắt vì lo sợ mọi người nghi ngờ mình. Cha trai Giai nhận ra thái độ bất thường của vợ nhưng vẫn nhắc mọi người không được kết luận khi chưa có chứng cứ rõ ràng. Một cô hầu nhỏ tiết lộ rằng trước khi qua đời, Mankel từng uống một cốc nước lạ. Tuy nhiên, ngay sau khi nói ra chuyện ấy, cô bé lập tức bị đưa rời khỏi phủ, khiến manh mối quan trọng bị che giấu. Không ai biết rõ ai đã chuẩn bị cốc nước hay bằng cách nào chất độc được đưa vào hôn lễ. Sau cái chết của Mankel, trai Giai hoàn toàn suy sụp. Chàng tự nhốt mình trong phòng, không ăn uống, ngày đêm chỉ ôm những kỷ vật của nàng và tự trách bản thân đã không thể bảo vệ người mình yêu. Chàng càng đau đớn hơn vì không biết hung thủ là ai và vì sao Mankel lại phải chết ngay trong ngày thành hôn. Nghe tin trai Giai lâm bệnh, Dinh Tê đến thăm nhưng không phải để an ủi hay tha thứ. Nàng trút hết nỗi oán hận, nói rằng trước đây từng mong có ngày được nhìn thấy trai Giai đau khổ giống như cách nàng đã đau đớn khi bị hủy hôn. Dinh Tê tuyên bố từ nay giữa hai người không còn bất kỳ tình nghĩa nào. Trai Giai cũng lạnh lùng đáp rằng nếu chết đi, chàng không bao giờ muốn gặp lại Dinh Tê ở bất kỳ kiếp nào. Chứng kiến con trai suy sụp đến mức nguy hiểm tính mạng, cha trai Giai tiếp tục trách vợ. Ông cho rằng sự cố chấp, những lời đe dọa và sự thù ghét của bà đã góp phần đẩy mọi chuyện đến bi kịch không thể cứu vãn. Ông còn tuyên bố nếu bà tiếp tục gây đau khổ cho con trai, cuộc hôn nhân giữa hai người cũng sẽ chấm dứt. Trong khi đó, Dinh Tê vẫn không chấp nhận bản thân là người thất bại. Nàng liên tục tự nhủ mình không sinh ra để thua cuộc và cố ép bản thân không quan tâm đến tình trạng của trai Giai. Dinh Tê yêu cầu người trong nhà từ nay không được nhắc đến phủ trai Giai trước mặt mình. Tuy nhiên, phía sau vẻ cứng rắn ấy vẫn là nỗi đau, sự tổn thương và lòng oán hận ngày càng sâu sắc sau khi mất đi người nàng từng tin chắc sẽ trở thành chồng mình. Sau cái chết của Mankel, trai Giai hoàn toàn suy sụp. Chàng không còn thiết ăn uống, ngày đêm mê man gọi tên người mình yêu và từ chối mọi sự chữa trị. Mẹ trai Giai vì quá thương con nên tìm khắp các danh y trong kinh thành, mong có người cứu được chàng. Tuy nhiên, cha trai Giai hiểu rằng căn bệnh nghiêm trọng nhất của con trai không nằm ở thể xác mà xuất phát từ nỗi đau mất Mankel. Ông khuyên vợ phải đối diện với sự thật về cái chết của nàng, bởi chỉ khi mọi bí mật được phơi bày thì trai Giai mới có cơ hội thoát khỏi tuyệt vọng. Trong lúc trai Giai đang cận kề cái chết, Dinh Tê vẫn mang theo lòng oán hận đến gặp chàng. Nàng không hề có ý định tha thứ mà chỉ muốn tận mắt chứng kiến người từng khiến mình đau khổ phải trả giá. Dinh Tê nói rằng trai Giai đã phản bội tình cảm và danh dự của nàng, vì vậy nàng mong chàng tiếp tục sống trong đau đớn cho đến chết. Sau khi Dinh Tê rời đi, trai Giai lại chìm vào cơn mê sâu. Chàng liên tục nhìn thấy hình bóng Mankel xuất hiện, gọi chàng đi cùng và khiến chàng càng không còn ý chí tiếp tục sống. Đúng lúc ấy, chiến tranh bùng nổ, bom đạn trút xuống nhiều nơi, nhà cửa bị phá hủy và người dân phải rời bỏ quê hương để chạy loạn. Những biến động dữ dội của thời cuộc dần chôn vùi câu chuyện bi thương giữa trai Giai và Mankel, nhưng lời hẹn ước của họ vẫn chưa thật sự kết thúc. Nhiều năm sau, tại một vùng quê yên bình, cô gái trẻ Ratchawadi, thường được gọi là Pha, cùng cha chuyển đến sống trong căn nhà cũ của tổ tiên sau khi ngôi nhà trước đó bị bom phá hủy. Pha lớn lên với tính cách hiền lành, vui vẻ nhưng thường xuyên gặp những giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, nàng nhìn thấy một đôi nam nữ mặc trang phục hoàng gia và luôn có cảm giác mình đang chờ đợi một người đàn ông bí ẩn. Dù không nhìn rõ khuôn mặt người ấy, Pha vẫn cảm nhận được sự thân thuộc và một nỗi nhớ sâu sắc không thể giải thích. Sau khi tốt nghiệp, Pha xin vào làm giáo viên tại một trường nữ sinh được xây dựng trong khuôn viên của một cung điện cũ. Ngay từ lần đầu bước chân vào trường, nàng đã cảm thấy nơi đây vô cùng quen thuộc, giống như bản thân từng sống ở đó từ rất lâu. Những hành lang, khu vườn và các tòa nhà cổ đều khiến Pha có cảm giác vừa gần gũi vừa bất an. Trong giấc mơ, Pha vô tình tìm đến một tòa nhà nằm bên bờ sông. Đây chính là ngôi nhà từng được chuẩn bị làm nơi ở sau hôn lễ của trai Giai và Mankel. Ngay khi nhìn thấy tòa nhà, Pha bất ngờ đau đầu dữ dội và trong tâm trí xuất hiện những hình ảnh mơ hồ từ quá khứ. Người quản lý già kể cho nàng biết nơi này từng thuộc về thân vương trai Giai, nhưng không ai còn rõ toàn bộ câu chuyện đã xảy ra trong ngôi nhà ấy. Không ai biết rằng linh hồn trai Giai vẫn quanh quẩn trong tòa nhà ven sông suốt nhiều năm. Vì tình yêu chưa trọn vẹn và lời thề dành cho Mankel, chàng không thể rời đi hay đầu thai. Khi nhìn thấy Pha xuất hiện, trai Giai lập tức nhận ra nàng chính là Mankel đã chuyển kiếp. Chàng vô cùng xúc động vì tin rằng số phận cuối cùng cũng đưa người mình yêu trở lại. Tuy nhiên, linh hồn trai Giai vẫn bị giam giữ trong tòa nhà, không thể bước ra ngoài để trực tiếp gặp nàng. Kể từ đó, Pha ngày càng mơ nhiều hơn về người đàn ông trong quá khứ. Nàng luôn bị thu hút bởi tòa nhà ven sông và thường vô thức tìm đến nơi này dù không hiểu nguyên nhân. Mỗi lần đứng gần ngôi nhà, Pha đều có cảm giác như có ai đó đang chờ đợi mình. Những ký ức xa lạ liên tục xuất hiện khiến nàng bối rối, nhưng nàng vẫn chưa nhận ra đó chính là những mảnh ký ức của Mankel từ kiếp trước. Người hầu già từng phục vụ trai Giai năm xưa cũng nhìn thấy Pha và lập tức kinh ngạc vì gương mặt nàng giống Mankel đến khó tin. Hiệu trưởng đưa nàng đến chào hỏi những người lớn tuổi có liên quan đến ngôi trường. Một số người vô cùng sửng sốt khi nhìn thấy khuôn mặt Pha, bởi nàng giống hệt Mankel năm xưa.
Họ bắt đầu nhắc lại câu chuyện về một công chúa Luang đã chết ngay trong ngày cưới, nhưng Pha hoàn toàn không biết người phụ nữ ấy có liên quan trực tiếp đến mình. Ở một nơi khác, Jireut, người cháu thuộc dòng họ của Chazai, đang chuẩn bị kết hôn với nữ minh tinh nổi tiếng Sawania. Hai người được giao nhiệm vụ tham dự và hỗ trợ lễ kỷ niệm của trường. Gia đình cũng muốn mời Dinh Tê, lúc này đã lớn tuổi, đến tham dự sự kiện. Jireut cùng vị hôn thê đích thân đến phủ để trao lời mời cho bà. Sau nhiều năm, Dinh Tê vẫn sống khép kín và chưa thể quên được những tổn thương trong quá khứ. Bà không muốn quay lại nơi từng gắn liền với Chazai và Mankell, vì mỗi ký ức đều nhắc bà nhớ đến cuộc hôn nhân tan vỡ cùng nỗi đau bị từ chối. Ban đầu, Dinh Tê thẳng thừng từ chối lời mời, nhưng sau khi nghe Jireut thuyết phục, bà bắt đầu dao động. Ratchawadi ngày càng tò mò về cung điện cổ và những câu chuyện liên quan đến thân vương Chazai. Qua lời Thawin, nàng biết Changwang Chan từng là người hầu thân cận của hoàng tộc, dù các chủ nhân đã qua đời vẫn nhất quyết ở lại trông coi nơi này. Khi gặp ông, Ratchawadi lại bị gọi nhầm là tiểu công chúa. Changwang Chan kể rằng ngày trước Mankell và Chazai thường đi dạo trong khuôn viên cung điện, đồng thời tiết lộ chủ nhân thật sự của nơi này chính là Chazai chứ không phải những người đang quản lý hiện tại. Biết Chazai đã qua đời, Ratchawadi thành tâm cầu mong linh hồn chàng được yên nghỉ, còn Changwang Chan chỉ thầm mong hai người sớm gặp lại nhau. Trong khi đó, Jireut muốn sửa lại cung điện cũ để làm nơi ở sau khi kết hôn. Dinh Tê đồng ý vì muốn gìn giữ tài sản của gia đình, nhưng Sawania phản đối vì không thích sống trong một tòa nhà cổ. Cuộc tranh cãi nhanh chóng trở nên gay gắt khi Sawania xúc phạm cả Dinh Tê lẫn cha bà. Jireut buộc vị hôn thê phải xin lỗi nhưng Sawania nhất quyết không chịu, tuyên bố dù sau này trở thành vợ chàng cũng không chấp nhận bị áp đặt. Mâu thuẫn giữa hai người vì thế ngày càng sâu sắc. Cùng lúc ấy, Ratchawadi lại nghe thấy tiếng đàn quen thuộc phát ra từ tòa thủy tạ ven sông. Nàng bị giai điệu dẫn lối đến nơi này rồi nhìn thấy một người đàn ông bí ẩn bên trong. Người ấy chính là linh hồn Chazai, nhưng Ratchawadi chỉ nghĩ chàng là người đang ở nhờ. Hai người trò chuyện tự nhiên như đã quen nhau từ lâu. Khi nàng vô tình ngã và bị đau chân, Chazai mời nàng vào nghỉ ngơi, còn nói nơi đây có thể từng là nhà của nàng trong một kiếp trước. Những lời kỳ lạ khiến Ratchawadi đau đầu, nhưng nàng vẫn chưa hiểu mình có liên quan gì đến căn nhà. Sau khi nàng rời đi, Chazai nhận ra bản thân đã có thể bước ra khỏi tòa thủy tạ, tin rằng sự xuất hiện của Mankell chuyển kiếp đã dần giải thoát linh hồn chàng khỏi sự giam cầm kéo dài nhiều năm. Ngày hôm sau, Chazai lại tìm đến khi nàng đang chuẩn bị bài giảng. Chàng nói mình có thể đọc được suy nghĩ của nàng, biết tên nàng và liên tục nhắc rằng nàng khác với trước đây. Ratchawadi tò mò hỏi tên chàng nhưng Chazai không chịu tiết lộ, chỉ nói một ngày nào đó nàng sẽ tự nhớ ra. Hai người cùng đi dạo rồi trở lại tòa thủy tạ. Tại đây, Chazai dẫn nàng đến căn phòng có treo chân dung chủ nhân cũ. Khi vừa nhìn thấy bức họa, Ratchawadi lập tức đau đầu dữ dội và rơi vào trạng thái như quay trở lại quá khứ. Nàng nhìn thấy mình trong hình dáng Mankell, được những người hầu gọi là tiểu công chúa và đi lại trong phủ như thể đang sống ở thời đại ấy. Trong ảo giác, Ratchawadi còn cảm nhận cơn đau bỏng rát trong bụng, giống hệt cảm giác Mankell từng chịu khi trúng độc. Những ký ức dồn dập khiến nàng ngất lịm. Đúng lúc đó, Jireut đến trường tìm Ratchawadi rồi lần theo đến tòa thủy tạ. Chàng phát hiện nàng bất tỉnh và lập tức đưa về phòng y tế. Khi tỉnh lại, Ratchawadi vẫn lẩm bẩm rằng mình là tiểu công chúa khiến các giáo viên hoảng sợ, cho rằng nàng bị ma nhập. Nàng cố giải thích mình chỉ bị choáng vì căn nhà quá ngột ngạt, nhưng hiệu trưởng Gáp Thông vẫn nghiêm khắc cấm nàng quay lại tòa thủy tạ. Jireut vì có việc phải đi nên giao nàng cho mọi người chăm sóc, nhưng sự quan tâm của chàng khiến các đồng nghiệp bắt đầu trêu chọc rằng chàng có tình cảm với Ratchawadi. Nàng lập tức phủ nhận vì biết Jireut đã có hôn thê. Ratchawadi cho rằng mình không nên liên quan đến người đã có hôn ước, bởi người bị cướp mất người yêu chắc chắn sẽ vô cùng đau khổ và oán hận. Câu nói ấy vô tình phản ánh chính bi kịch giữa Mankell, Chazai và Dinh Tê trong kiếp trước. Trong khi đó, Sawania vẫn giận Jireut và tuyên bố không tham dự lễ kỷ niệm của trường nếu chàng không xin lỗi. Jireut cũng không nhượng bộ vì tin mình không làm gì sai. Sawania sau đó tham gia một buổi tiệc và vui vẻ khiêu vũ với Chrysri, mặc cho mọi người biết nàng đã có hôn ước. Còn Ratchawadi, dù đã được lệnh tránh xa tòa thủy tạ, vẫn không thể ngừng nghĩ về người đàn ông bí ẩn, bức chân dung cùng những ký ức kỳ lạ vừa trở lại. Nàng bắt đầu tin rằng mình thật sự có mối liên hệ sâu sắc với tiểu công chúa Mankell và căn nhà ven sông, trong khi Chazai âm thầm chờ nàng nhớ lại toàn bộ quá khứ để hai người có thể nhận ra nhau thêm một lần nữa. Sau khi tỉnh lại từ những ký ức kỳ lạ trong tòa nhà ven sông, Ratchawadi càng tin rằng người đàn ông bí ẩn nàng từng gặp thật sự tồn tại chứ không chỉ là ảo giác. Một lần gặp Jireut trong khu vườn của trường, Ratchawadi nhìn chàng từ phía sau rồi vô tình gọi nhầm là người đàn ông bí ẩn. Nàng vội giải thích rằng chỉ vì nhìn nhầm, còn Jireut nhân cơ hội trò chuyện và cho biết đang có kế hoạch trùng tu tòa nhà ven sông để làm nơi sinh hoạt cho giáo viên và học sinh. Ratchawadi cảm ơn nhưng vẫn giữ khoảng cách vì biết chàng đã có vị hôn thê và không muốn gây ra hiểu lầm. Sau khi Jireut rời đi, người đàn ông bí ẩn lại xuất hiện. Ratchawadi hỏi liệu một người có thể sống cuộc đời của hai người khác nhau hay không, và chàng trả lời điều đó có thể xảy ra nếu người ấy nhớ lại tiền kiếp.
Câu trả lời khiến nàng càng tin những hình ảnh mình nhìn thấy có thể là ký ức thật sự chứ không phải tưởng tượng. Trong buổi tập dượt cho lễ kỷ niệm của trường, Ratchawadi bất ngờ kéo đàn thành một giai điệu hoàn toàn khác với bản nhạc được giao. Thầy dạy nhạc lập tức nhận ra đó là Lao Man Keo, một khúc tình ca cổ do một người đàn ông sáng tác riêng cho người mình yêu từ rất lâu trước đây. Ratchawadi vô cùng ngạc nhiên vì chưa từng học bản nhạc ấy nhưng lại có thể chơi một cách thành thạo. Khi nàng hỏi về nguồn gốc, thầy chỉ hứa sẽ kể nếu nàng biểu diễn tốt trong ngày lễ chính thức. Sau đó, hiệu trưởng Gap Thông gọi Ratchawadi đến hỏi chuyện vì nhiều lần nhìn thấy nàng xuất hiện cùng Jireut gần tòa nhà ven sông. Ratchawadi khẳng định giữa hai người không có quan hệ tình cảm, đồng thời thú nhận mình thường đến nơi đó để gặp một người đàn ông khác. Gap Thông cho rằng nàng chỉ tưởng tượng vì tòa nhà đã bị bỏ hoang nhiều năm, nhưng Ratchawadi vẫn quả quyết người ấy có thật. Để chứng minh, Gap Thông đưa nàng đến tận nơi, nhưng khi hai người tới, căn nhà lại hoàn toàn hoang vắng và không có dấu vết của bất kỳ ai. Dù vậy, Ratchawadi vẫn liên tục gọi người đàn ông bí ẩn xuất hiện và khẳng định mình không hề nói dối. Tối hôm đó, nàng quay lại tòa nhà một mình. Trai giai lập tức hiện ra và giải thích rằng chỉ những người thật sự tin mới có thể nhìn thấy chàng. Khi Ratchawadi hỏi danh tính, chàng vẫn từ chối tiết lộ, chỉ nói sẽ có ngày nàng tự nhớ ra tất cả. Ratchawadi tâm sự từ nhỏ nàng luôn cảm thấy mình đang chờ đợi một người nào đó, dù không biết người ấy có thật hay chỉ tồn tại trong giấc mơ. Trai giai xúc động nói rằng chàng cũng đã chờ nàng suốt một khoảng thời gian rất dài và chỉ mong có ngày được gặp lại. Chàng khẳng định trái tim mình chỉ thuộc về một mình nàng và sẽ không bao giờ thay đổi. Ratchawadi dù chưa biết sự thật nhưng vẫn cảm động, hứa rằng khi biết chàng là ai, nàng cũng sẽ không oán trách. Trước khi chia tay, trai giai tiết lộ bản nhạc nàng vô tình chơi chính là Lao Man Keo và hứa sẽ đến dự lễ kỷ niệm để nghe nàng biểu diễn. Trong khi đó, mọi người trong trường tất bật chuẩn bị cho buổi lễ. Sawania vẫn giận Jireut vì cuộc tranh cãi trước đó và tuyên bố sẽ không tham dự nếu chàng không chịu xin lỗi. Jireut cũng không nhượng bộ vì cho rằng chính Sawania đã cư xử thiếu tôn trọng với Jingtae. Đến ngày tổ chức lễ kỷ niệm, Ratchawadi xuất hiện trong trang phục truyền thống Thái thay vì váy phương Tây như mọi người dự đoán. Vẻ ngoài của nàng khiến những người lớn tuổi vô cùng sửng sốt vì quá giống Man Keo năm xưa. Khi biết Ratchawadi sẽ biểu diễn, Gap Thông lập tức lo lắng vì sợ Thái phi Jingtae nhìn thấy nàng sẽ nhớ lại chuyện cũ. Để tránh hai người chạm mặt, bà viện cớ sai Ratchawadi trở về phủ lấy một chiếc hộp thuốc lá bằng vàng, đồng thời nhờ Chang Wang Chan đưa nàng đi. Jireut biết quãng đường khá xa nên chủ động lái xe đưa nàng đi để kịp trở lại biểu diễn. Trên đường, chàng thẳng thắn nói mình rất quý Ratchawadi và mong hai người có thể trở thành bạn. Ratchawadi lịch sự giữ khoảng cách vì Jireut đã có vị hôn thê, còn nàng không muốn trở thành nguyên nhân khiến bất kỳ ai tổn thương. Cùng lúc ấy, Jingtae cuối cùng cũng đồng ý đến dự buổi lễ sau nhiều năm tránh xa nơi gợi lại quá khứ. Ngay khi bước vào khuôn viên trường, bà bất ngờ cảm thấy lạnh người, còn những ký ức về trai giai và Man Keo liên tục ùa về. Ratchawadi trở lại trường vừa kịp giờ biểu diễn. Khi bước lên sân khấu, nàng định chơi bản nhạc đã được chuẩn bị nhưng đôi tay lại như bị một sức mạnh vô hình dẫn dắt, tự động kéo lên giai điệu Lao Man Keo. Tiếng đàn quen thuộc lập tức khiến Jingtae nhớ lại lời trai giai từng khẳng định chỉ yêu Man Keo và nhất định cưới nàng làm vợ. Nỗi đau bị phản bội cùng những ký ức năm xưa đồng loạt trở lại khiến Jingtae hoảng loạn rồi ngất lịm ngay giữa buổi lễ. Mọi người vội chạy đến chăm sóc bà, còn Ratchawadi đứng chết lặng trên sân khấu vì không hiểu tại sao mình lại vô thức chơi đúng khúc nhạc gắn liền với mối tình bi kịch trong quá khứ. Sau khi buổi lễ kỷ niệm kết thúc trong hỗn loạn vì Thái phi Jingtae ngất xỉu khi nghe bản nhạc Lao Man Keo, Ratchawadi vô cùng day dứt và cho rằng chính mình đã vô tình khơi lại những ký ức đau buồn mà bà cố chôn giấu suốt nhiều năm. Khi gặp lại người đàn ông bí ẩn tại tòa nhà ven sông, nàng kể cho chàng nghe mọi chuyện và tự trách bản thân vì đã chơi khúc nhạc ấy trước mặt Jingtae. Người đàn ông an ủi rằng đây không phải lỗi của nàng, bởi tình yêu, ký ức và số phận là những điều không ai có thể hoàn toàn kiểm soát. Chàng khuyên Ratchawadi đừng tiếp tục tìm hiểu quá sâu về Jingtae và Man Keo vì câu chuyện giữa họ chứa đựng rất nhiều đau thương, nhưng lời cảnh báo ấy lại càng khiến nàng muốn biết sự thật. Trong khi đó, Sawania vẫn mải mê với các buổi tiệc và thường xuyên xuất hiện trong những tin đồn tình cảm với nhiều người đàn ông khác. Cha mẹ cô liên tục nhắc nhở, cho rằng nếu Sawania cứ sống tùy ý và không quan tâm đến Jireut thì cuộc hôn nhân giữa hai người sớm muộn cũng tan vỡ. Sawania vẫn tin Jireut sẽ không thể rời bỏ mình, nhưng sự kiêu ngạo và lối sống phóng túng của cô ngày càng khiến quan hệ của họ thêm rạn nứt. Tại trường học, các giáo viên bàn tán về kế hoạch Jireut sẽ trùng tu toàn bộ khu cung điện cũ rồi chuyển đến sinh sống sau khi kết hôn. Nghe tin này, Ratchawadi lập tức nghĩ đến người đàn ông bí ẩn, lo rằng nếu tòa nhà ven sông bị sửa chữa thì nơi chàng đang ở cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nàng cũng nhớ lại lời Jireut từng nói muốn làm bạn với mình, nhưng nhanh chóng tự nhắc bản thân phải giữ khoảng cách vì không muốn vô tình trở thành nguyên nhân khiến người khác đau khổ giống như những gì Man Keo từng trải qua. Sau khi hồi phục, Jingtae sai người đến trường mời Ratchawadi về làm việc tại phủ. Hiệu trưởng Gap Thông khuyên nàng nên nhận lời, bởi đây có thể là cơ hội để tìm hiểu thêm về Man Keo và những bí mật của gia đình trai giai. Tuy nhiên, Ratchawadi vẫn do dự vì cảm nhận Jingtae mời mình đến không phải do yêu mến mà vì gương mặt nàng giống Man Keo đến kỳ lạ. Khi đem chuyện hỏi người đàn ông bí ẩn,
Chàng nói quyết định cuối cùng thuộc về nàng, nhưng cũng nhắc rằng rất nhiều câu trả lời về quá khứ đang nằm trong tay Dinh Tê. Ratchawadi lo rằng nếu rời trường đến sống trong phủ, nàng sẽ không còn được gặp chàng nữa. Người đàn ông lập tức khẳng định dù nàng ở bất cứ nơi nào, chàng cũng sẽ tìm đến, bởi chàng đã chờ nàng quá lâu và không muốn một lần nữa để nàng biến mất khỏi cuộc đời mình. Sau đó, hai người cùng đi dạo trong khu vườn phía sau cung điện và dừng lại trước một cây hoa lâu năm. Ratchawadi nghĩ đó chỉ là cây hoa đại bình thường, nhưng người đàn ông giải thích đây là cây Champa Lào, loài hoa gắn liền với quê hương của Mankel và cũng là biểu tượng cho tình yêu của nàng với trai giai. Khi Ratchawadi vừa đưa tay chạm vào thân cây, một loạt hình ảnh từ tiền kiếp lập tức hiện lên trong tâm trí. Nàng nhìn thấy bản thân trong hình dáng Mankel đang cùng trai giai trồng cây, hai người vui vẻ hứa rằng cây Champa Lào sẽ trở thành minh chứng cho tình yêu vĩnh cửu và sống lâu như tình cảm họ dành cho nhau. Những ký ức ấy quá chân thực khiến Ratchawadi bật khóc. Đến lúc này, người đàn ông bí ẩn mới thừa nhận chàng chính là trai giai, tên thật là Rangsit, người từng yêu và đính ước với Mankel trong kiếp trước. Ratchawadi cuối cùng cũng nhớ ra chàng, liên tục xin lỗi vì đã không nhận ra ngay từ lần đầu gặp mặt. Trai giai nhẹ nhàng an ủi rằng nàng chỉ mới khôi phục được một phần ký ức, còn rất nhiều chuyện trong quá khứ vẫn bị che phủ. Chàng tiết lộ mình không hề đầu thai mà tồn tại dưới hình dạng linh hồn suốt nhiều thập kỷ, bị giữ lại trong tòa nhà ven sông bởi lời hẹn ước chưa hoàn thành và nỗi đau mất người mình yêu. Trai giai đã chờ đợi ngày Mankel đầu thai trở lại, hy vọng sự xuất hiện của nàng có thể giúp chàng được giải thoát. Khi Ratchawadi hỏi vì sao chàng vẫn chưa thể siêu thoát, trai giai kể lại bi kịch trong ngày thành hôn. Mankel bị đầu độc ngay trước lúc bước vào phòng tân hôn, còn chàng chỉ biết ôm nàng trong tay và bất lực nhìn nàng chút hơi thở cuối cùng. Sau cái chết ấy, trai giai từng nghi ngờ mẹ mình là người đứng sau vụ đầu độc vì bà luôn căm ghét và phản đối Mankel, nhưng chàng không tìm được chứng cứ, còn mẹ chàng cũng liên tục phủ nhận. Vì hung thủ chưa bị vạch mặt và sự thật vẫn bị chôn vùi, linh hồn trai giai không thể thanh thản rời đi. Chàng tin việc Ratchawadi đầu thai rồi dần nhớ lại tiền kiếp không phải sự trùng hợp, mà là cơ hội để cả hai tìm ra bí mật đã bị che giấu suốt nhiều năm. Ratchawadi hứa sẽ giúp trai giai điều tra cái chết của Mankel và tìm ra hung thủ thật sự. Sau đó, nàng đến gặp người thân bên phía mẹ để hỏi thêm về câu chuyện cũ. Qua lời kể của họ, Ratchawadi biết mẹ nàng từng nhắc đến một công chúa Lào bị đầu độc chết ngay trong ngày cưới, nhưng vụ việc không tìm được thủ phạm nên dần bị lãng quên theo thời gian. Những thông tin này càng khiến nàng tin rằng ký ức mình nhìn thấy hoàn toàn có thật. Cuối cùng, Ratchawadi quyết định nhận lời đến phục vụ Dinh Tê trong kỳ nghỉ hè, vừa để làm tròn yêu cầu vừa tìm kiếm thêm manh mối. Tuy nhiên, nàng chỉ đồng ý bắt đầu sau khi trường kết thúc học kỳ. Khi nghe tin Ratchawadi không lập tức đến phủ theo lệnh, Dinh Tê vô cùng tức giận vì chưa từng có ai dám trì hoãn hay từ chối yêu cầu của bà. Dù không hài lòng, bà vẫn miễn cưỡng chấp nhận chờ đến kỳ nghỉ hè, đồng thời âm thầm thề rằng khi Ratchawadi bước chân vào phủ, bà sẽ khiến nàng phải trả giá vì mang gương mặt của người phụ nữ đã cướp đi trai giai năm xưa. Trai giai hiểu rõ Dinh Tê vẫn chưa buông bỏ lòng thù hận nên căn dặn Ratchawadi phải luôn cẩn thận. Nàng bình tĩnh khẳng định mình không còn là Mankel yếu đuối và cam chịu của kiếp trước, vì vậy sẽ không để bất kỳ ai dễ dàng xúc phạm hay bắt nạt mình thêm một lần nữa. Trong lúc giúp gia đình bạn chuẩn bị bữa cơm cúng sau buổi lễ ở chùa, Ratchawadi bất ngờ gặp Jireut. Chàng được đồng nghiệp của nàng mời đến dự và nhân cơ hội kể về tiến độ trùng tu tòa thủy tạ ven sông. Công việc diễn ra nhanh hơn dự kiến, người ta còn phát hiện một căn gác mái cùng nhiều đồ vật cũ, trong đó có bức chân dung một người phụ nữ đã bị phá hỏng nghiêm trọng. Vừa nghe nhắc đến bức tranh, Ratchawadi lập tức hỏi đó có phải chân dung Mankel hay không, khiến Jireut ngạc nhiên vì nàng biết quá nhiều chuyện liên quan đến gia tộc mình. Chàng kể rằng từ nhỏ chỉ nghe người lớn nói thân vương Rangsit qua đời khi còn trẻ vì không thể vượt qua nỗi đau mất người vợ ngay trong ngày cưới. Jireut luôn cảm phục tình yêu trung thủy ấy, còn Ratchawadi lặng lẽ khẳng định thân vương thật sự là người cả đời chỉ yêu duy nhất một người. Trong khi đó, gia đình Ratchawadi bắt đầu mai mối chị gái nàng với người đàn ông tên Afai. Ở phía Sawanya, cô vẫn thường xuyên qua lại với Chrysri, bất chấp việc đã có hôn ước với Jireut. Cha mẹ Sawanya không hài lòng, liên tục nhắc con gái phải giữ gìn danh tiếng và quan tâm đến vị hôn phu nếu không muốn cuộc hôn nhân tan vỡ. Tại phủ Dinh Tê, bà tiếp tục phản đối việc Jireut sửa tòa thủy tạ thành nhà tân hôn vì cho rằng nơi đó từng xảy ra bi kịch và mang đến vận rủi. Dinh Tê khuyên Jireut nếu không còn yêu Sawanya thì nên sớm hủy hôn, tránh kéo dài khiến cô phải chịu thiệt thòi giống như bà từng trải qua. Tuy nhiên, bà cũng cảnh cáo rằng người phụ nữ mới mà Jireut lựa chọn tuyệt đối không được là Ratchawadi. Khi việc trùng tu tiếp tục, Ratchawadi cùng các giáo viên đến tòa thủy tạ để dọn dẹp. Ngay khi bước vào nơi từng được chuẩn bị làm nhà tân hôn của mình ở kiếp trước, nàng liên tục nhìn thấy những ký ức của Mankel hiện về. Trong quá khứ, sau cái chết của Mankel, trai giai đau đớn ngăn cản mọi người làm lễ trừ tà trong căn nhà. Chàng tuyên bố đây mãi mãi là nhà của Mankel và dù chết cũng sẽ ở lại nơi này cùng nàng. Những hình ảnh ấy khiến Ratchawadi xúc động, nhưng ngay sau đó nàng bất ngờ cảm thấy bụng đau dữ dội, toàn thân nóng rực như đang bị lửa thiêu. Trai giai xuất hiện và giải thích đây không phải bệnh tật hiện tại mà là cảm giác do chất độc năm xưa gây ra đang được ký ức tái hiện.
Sau khi cơn đau qua đi, Ratchaburi kể rằng gần đây nàng liên tục mơ thấy quá khứ và ngày càng nhớ rõ cuộc đời của Mankel. Trai giai nhẹ nhàng trêu nàng bây giờ đã khác hẳn Mankel năm xưa, hoạt bát, mạnh mẽ và dám bảo vệ bản thân hơn. Khi chàng hỏi Ratchaburi nghĩ gì về Jireut, nàng khẳng định trái tim mình chỉ thuộc về một người duy nhất. Dù hiện tại trai giai chỉ còn là một linh hồn, đối với nàng, chàng vẫn là người chồng đã được lựa chọn từ kiếp trước. Vì thế, nàng không thể mở lòng với bất kỳ người đàn ông nào khác. Đúng lúc đó, các giáo viên vô tình nhìn thấy Ratchaburi đang đứng nói chuyện một mình nên vô cùng hoảng sợ, cho rằng nàng bị ma ám. Trước sự chất vấn của mọi người, Ratchaburi quyết định không tiếp tục che giấu. Nàng thừa nhận mình có thể nhìn thấy linh hồn thân vương trai giai và bản thân chính là Mankel đầu thai chuyển kiếp. Lời thú nhận khiến tất cả đều sửng sốt, có người tin nhưng cũng có người cho rằng nàng đang bị ảnh hưởng bởi những câu chuyện cũ trong cung điện. Sau đó, Jireut dẫn Ratchaburi lên căn gác mái vừa được phát hiện để xem bức chân dung bị phá hỏng. Bức tranh từng được treo ở vị trí trang trọng nhất trong căn nhà nhưng đã bị ai đó dùng dao rạch nát khuôn mặt người phụ nữ, cho thấy kẻ ra tay vô cùng căm hận nhân vật trong tranh. Ratchaburi nhìn bức họa mà đau xót, linh cảm đây chính là chân dung Mankel. Nàng càng tin những bí mật về cái chết của mình trong kiếp trước vẫn còn được cất giấu tại nơi này. Càng tiếp xúc với Ratchaburi, Jireut càng nhận ra tình cảm của mình dành cho nàng không còn đơn thuần là sự quý mến. Chàng thẳng thắn thừa nhận không muốn kết hôn với Sawania nữa và mong Ratchaburi cho mình một cơ hội bắt đầu mối quan hệ mới. Ratchaburi lập tức từ chối, nói rõ giữa hai người không thể có tương lai vì nàng không hề yêu chàng. Nàng cũng không muốn chen vào hôn ước của người khác rồi vô tình gây ra một bi kịch giống như những gì từng xảy ra trong quá khứ. Sau khi rời khỏi Jireut, Ratchaburi tìm đến trai giai trong tâm trạng hoang mang. Trái với mong đợi của nàng, trai giai lại khuyên nàng nên nghĩ đến tương lai của mình thay vì tiếp tục chờ đợi một linh hồn không thể cùng nàng sống trọn cuộc đời. Chàng cho rằng Jireut là người tốt, thật lòng yêu Ratchaburi và có thể mang lại cho nàng một mái ấm mà bản thân chàng không còn khả năng làm được. Ratchaburi kiên quyết phản đối. Nàng khẳng định không cần cung điện, địa vị hay bất kỳ người đàn ông nào khác, bởi từ khi nhớ lại quá khứ, nàng đã xem mình là người có chồng và sẽ không bao giờ phản bội lời hẹn ước với trai giai. Những lời ấy khiến trai giai vừa xúc động vừa đau lòng. Chàng cho biết thời gian tồn tại của linh hồn mình có lẽ không còn nhiều và bản thân sắp phải rời xa nàng. Trai giai chỉ mong Ratchaburi đủ mạnh mẽ để vượt qua những thử thách phía trước. Chưa kịp hỏi thêm, nàng bất lực nhìn chàng dần biến mất. Đúng lúc ấy, Jireut tìm đến và tiếp tục bày tỏ tình cảm. Chàng nói việc sửa lại tòa thủy tạ cũng vì muốn nơi đó trở thành biểu tượng tình yêu của hai người, giống như chuyện tình giữa thân vương Giangsit và Mankel năm xưa. Ratchaburi vẫn bình tĩnh từ chối, khuyên Jireut đừng đặt thêm hy vọng vào mình vì nàng sẽ không bao giờ đáp lại tình yêu ấy. Phía bên này, Sawania tiếp tục sống buông thả, uống rượu và vui chơi cùng Chrysri đến mức bị phóng viên chụp ảnh. Lo sợ hình ảnh bị đăng báo sẽ làm mất danh dự gia đình, nàng vội tìm cách rời đi nhưng vẫn bị cha mẹ phát hiện và trách mắng dữ dội. Trong khi đó, tại phủ Sathon, Dinh Tê sốt ruột chờ Ratchaburi đến ở theo lời đã định, còn Ratchaburi chuẩn bị rời trường trong sự lo lắng của bạn bè. Thawin khuyên nàng phải thật cẩn thận vì Dinh Tê vốn căm ghét Mankel, còn Ratchaburi hiểu rằng dù không nói ra thân phận, bà cũng đã nghi ngờ nàng chính là Mankel đầu thai. Trước khi lên đường, nàng đến từ biệt trai giai tại tòa thủy tạ. Chàng âm thầm cầu mong nàng được bình an, có thể hóa giải mối oán hận kéo dài giữa Dinh Tê và Mankel, đồng thời tìm ra sự thật về cái chết năm xưa. Khi vừa đến phủ Sathon, Ratchaburi đã bị Dinh Tê cố tình làm khó. Bà không cho nàng đi qua cổng chính mà bắt phải vòng sang cổng dành cho người làm, tự mang hành lý vào trong. Căn phòng được sắp xếp cho nàng chỉ là một gian nhà cũ kỹ, tối tăm, đầy bụi bẩn, mạng nhện và không có điện, thậm chí tồi tàn hơn chỗ ở của người hầu. Dinh Tê còn ra lệnh không ai được giúp Ratchaburi dọn dẹp. Thawin vô cùng tức giận nhưng Ratchaburi vẫn bình tĩnh chấp nhận vì nàng đã quyết định ở lại để tìm hiểu quá khứ. Khi chính thức gặp Dinh Tê, Ratchaburi quỳ xuống xin được thay Mankel tạ lỗi và mong bà buông bỏ hận thù. Tuy nhiên, Dinh Tê lập tức nổi giận, khẳng định dù ở kiếp này hay bất kỳ kiếp nào cũng sẽ không tha thứ cho Mankel. Trong lúc kích động, bà bất ngờ nhìn thấy hình bóng người thân đã mất hiện về nên hoảng hốt, nhưng nhanh chóng tự trấn an và tuyên bố mình sẽ không bao giờ chịu khuất phục. Trai giai vẫn âm thầm dõi theo tất cả, chỉ mong một ngày Dinh Tê có thể nhìn thấy chàng để chính chàng xin lỗi và chấm dứt mối hận đã kéo dài quá lâu. Sau khi chuyển vào phủ, Ratchaburi bắt đầu làm quen với cô bé Pin và những người hầu. Qua lời kể của Pin, nàng biết toàn bộ cung điện và tài sản vốn thuộc về trai giai sau đó được mẹ Freya trao cho Dinh Tê, rồi Dinh Tê lại chuyển cho em trai mình. Thông tin này khiến Ratchaburi nghi ngờ việc thừa hưởng tài sản có thể liên quan đến cái chết của Mankel, nhưng nàng vẫn chưa dám kết luận khi chưa có bằng chứng. Thawin đến thăm và cảnh báo nàng đang chơi với lửa, nhưng Ratchaburi nói mục đích duy nhất của mình là tìm xem ai đã giết Mankel, hoặc liệu cái chết ấy có thật sự do mẹ Freya gây ra hay không. Trong khi đó, vụ bê bối của Sawania bị đăng lên báo khiến gia đình nàng vô cùng mất mặt. Jireut cho rằng đây là cơ hội để hủy hôn, nhưng người lớn hai bên vẫn muốn cứu vãn cuộc hôn nhân. Cha Sawania gọi Jireut đến,
khẳng định chuyện con gái mình chỉ là hiểu lầm và gây áp lực buộc chàng phải tiếp tục cưới. Jiraiut miễn cưỡng nói sẽ để gia đình chọn ngày, dù trong lòng không còn muốn tiếp tục mối quan hệ. Sau đó, chàng tìm đến Dinh Tê để xin giúp hủy hôn, kể rõ việc Sawania thường xuyên giận dỗi, cố tình thân thiết với đàn ông khác và làm tổn hại danh dự của chàng. Dinh Tê ban đầu đồng ý giúp vì không muốn cháu trai chịu cảnh ép duyên giống trai giai năm xưa. Tuy nhiên, khi Jiraiut đến phủ thăm Ratchawadi, hỏi han cuộc sống của nàng và nói muốn xem nàng như một người bạn, Dinh Tê vô tình chứng kiến. Bà lập tức nhớ lại cảnh trai giai từng quan tâm Mankell, tin rằng lịch sử đang lặp lại và Ratchawadi sẽ cướp Jiraiut khỏi Sawania giống như Mankell từng cướp trai giai khỏi mình. Từ đó, sự căm ghét của Dinh Tê dành cho Ratchawadi càng sâu sắc hơn. Sau khi chuyển đến phủ Sathon, Ratchawadi dần quen với cuộc sống mới nhưng mọi hành động của nàng vẫn luôn bị Dinh Tê theo dõi. Khi biết Jiraiut thường xuyên đến trường gặp Ratchawadi, Dinh Tê lập tức gọi nàng đến hỏi rõ hai người quen nhau từ khi nào và có quan hệ gì. Ratchawadi thành thật nói nàng chỉ gặp Jiraiut trong thời gian chàng hỗ trợ sửa sang khuôn viên trường, giữa hai người hoàn toàn không có tình cảm. Khi Dinh Tê tiếp tục hỏi liệu Jiraiut từng ngỏ lời yêu hay cầu hôn hay chưa, Ratchawadi bình tĩnh thừa nhận chàng từng bày tỏ tình cảm, nhưng nàng đã từ chối vì biết Jiraiut có hôn thê là Sawania và nàng không muốn trở thành người phá vỡ hạnh phúc của người khác. Câu trả lời khiến Dinh Tê phần nào yên tâm, nhưng bà vẫn coi thường thân phận của Ratchawadi, khẳng định dù Jiraiut có cưới người khác thì người đó cũng phải xứng đáng hơn Sawania, tuyệt đối không thể là một cô giáo bình thường. Ratchawadi không tranh cãi vì mục đích nàng ở lại phủ không phải dành tình cảm của Jiraiut mà là tìm sự thật về cái chết của Mankell. Trong khi đó, Sawania hoảng loạn khi biết Jiraiut quyết tâm hủy hôn. Nàng thú nhận với mẹ rằng những lần thân thiết với Chrysri chỉ nhằm chọc tức Jiraiut, chưa từng thật sự phản bội chàng. Cha mẹ khuyên nàng phải nhanh chóng níu kéo nếu không muốn mất vị hôn phu mãi mãi. Theo lời hẹn, Sawania cùng Jiraiut đến gặp Dinh Tê để giải quyết chuyện hôn ước. Trước mặt mọi người, Sawania bật khóc xin Jiraiut tha thứ, giải thích rằng nàng cố ý gần gũi Chrysri chỉ vì muốn chàng ghen rồi quay lại quan tâm mình như trước. Tuy nhiên, Jiraiut bình tĩnh nói tình yêu giữa hai người đã thay đổi, cả hai chỉ khiến nhau thêm mệt mỏi nên tốt nhất hãy kết thúc trong hòa bình. Sawania đau đớn quỳ xuống cầu xin chàng đừng bỏ mình, thậm chí nói sẽ đến quỳ trước Ratchawadi nếu điều đó khiến Jiraiut đổi ý. Nghe vậy, Jiraiut lập tức ngăn cản và khẳng định Ratchawadi không liên quan đến quyết định hủy hôn. Điều bất ngờ là Dinh Tê không trách Ratchawadi mà còn tuyên bố trước mặt Sawania rằng nàng hiện là người của phủ Sathon. Bất kỳ ai muốn làm hại nàng đều phải bước qua bà trước. Thái độ ấy khiến Ratchawadi và những người hầu vô cùng kinh ngạc, không hiểu Dinh Tê thật sự muốn bảo vệ nàng hay đang có một tính toán khác. Sau khi mọi người rời đi, Ratchawadi vẫn suy nghĩ mãi về sự thay đổi khó hiểu của bà. Cùng lúc đó, trai giai xuất hiện bên cạnh nàng. Chàng kể rằng suốt nhiều chục năm Dinh Tê chưa từng quên mình, nhưng càng nhớ lại quá khứ, bà càng tự nhốt bản thân trong hận thù và đau khổ. Trai giai thừa nhận chính mình cũng có lỗi vì đã khiến Dinh Tê mang theo nỗi tổn thương ấy suốt cả cuộc đời. Khi Ratchawadi hỏi chàng còn có thể ở lại thế gian bao lâu, trai giai lặng lẽ nói chính chàng cũng không biết, chỉ cảm nhận ngày phải rời đi đang đến gần. Chàng hứa trước khi biến mất sẽ đích thân đến từ biệt nàng. Đúng lúc đó, Jiraiut lại đến phủ tìm Ratchawadi. Chàng mời nàng đến xem tòa thủy tạ đã được trùng tu hoàn chỉnh và khu vui chơi mới xây cho học sinh, nhưng Ratchawadi từ chối vì đã hứa với Dinh Tê sẽ ở lại phủ đến hết kỳ nghỉ. Jiraiut tiếp tục khuyên nàng suy nghĩ lại về tình cảm của mình, còn Ratchawadi chỉ nhẹ nhàng đáp rằng nàng kính trọng chàng nhưng không thể yêu. Khi Jiraiut hỏi liệu trong lòng nàng đã có người khác hay chưa, Ratchawadi không thể tiết lộ sự tồn tại của trai giai nên chỉ im lặng. Sự im lặng ấy khiến Jiraiut càng tin nàng đang yêu người đàn ông bí ẩn mà chàng từng thấp thoáng nhìn thấy. Sau khi rời phủ, Jiraiut quay lại tòa thủy tạ kiểm tra công trình và bất ngờ gặp trai giai trong hình dạng một người đàn ông bình thường. Hai người trò chuyện về ý nghĩa của căn nhà. Trai giai kể nơi này được xây dựng bằng tất cả tình yêu dành cho người vợ đã mất, còn Jiraiut nói chàng luôn tin tình yêu chân thành là điều đáng quý nhất dù thời đại đã thay đổi. Khi Jiraiut tò mò hỏi tên và thân phận người trước mặt, trai giai chỉ mỉm cười rồi biến mất ngay lúc Sawania bước tới, khiến Jiraiut ngỡ mình vừa gặp một người rất kỳ lạ. Tối hôm đó, Ratchawadi cùng trai giai ngồi ngắm bầu trời đầy sao. Nàng nhớ lại những đêm còn nhỏ được cha dẫn ra sân nhìn trời, còn trai giai dịu dàng nói từ nay chàng sẽ tặng nàng một ngôi sao để mỗi khi nhớ chàng, nàng chỉ cần ngước lên là có thể nhìn thấy. Ratchawadi vui vẻ hỏi chàng sẽ ở ngôi sao nào, trai giai đáp rằng chàng có thể đến bất cứ nơi đâu nhưng sẽ luôn ghé thăm ngôi sao của nàng trước tiên. Trong khoảnh khắc Ratchawadi vô thức đưa tay về phía trai giai, điều kỳ diệu bất ngờ xảy ra khi nàng thật sự chạm được vào bàn tay của linh hồn chàng. Cả hai nhìn nhau đầy xúc động, không hiểu vì sao khoảng cách giữa người sống và linh hồn lại có thể tạm thời biến mất. Sự tiếp xúc ấy mang đến cho họ một tia hy vọng mới, nhưng đồng thời cũng khiến Ratchawadi càng lo sợ ngày trai giai phải rời xa mình đang đến gần. Sau khi Jiraiut quyết định hủy bỏ hôn ước, Sawania vẫn không chịu chấp nhận sự thật. Trong một buổi gặp mặt bạn bè,
Nàng cố tỏ ra vui vẻ, liên tục kéo Jireus ra sàn nhảy và nài nỉ chàng dành cho mình một ngày hạnh phúc như trước. Dù miễn cưỡng chiều theo, Jireus vẫn giữ khoảng cách. Khi một người đàn ông buông lời mỉa mai chuyện Sawania qua lại với Chrysri rồi quay về níu kéo vị hôn phu sau khi mọi chuyện đổ vỡ, nàng lập tức bật khóc, khẳng định chưa từng phản bội Jireus và tất cả chỉ là hiểu lầm. Tuy nhiên, thái độ lạnh nhạt của chàng cho thấy tình cảm giữa họ gần như không thể cứu vãn. Sau buổi tiệc, Ratchawadi gặp trai giai trong khu vườn. Nàng thú nhận trước đây chưa từng tin vào linh hồn hay luân hồi, nhưng từ khi gặp chàng, nàng hiểu rằng trên đời còn nhiều điều khoa học không thể lý giải. Trai giai lại khuyên nàng mở lòng với Jireus để có một cuộc sống bình thường và trọn vẹn, nhưng Ratchawadi kiên quyết từ chối. Nàng nói trái tim mình đã thuộc về trai giai từ kiếp trước, nếu sống với một người khác trong khi lòng vẫn hướng về chàng thì đó là sự phản bội mà nàng không thể chấp nhận. Trai giai hiểu không thể thay đổi quyết định của nàng nên chỉ lặng lẽ tôn trọng. Trong khi đó, Jireus trở về nhà với tâm trạng nặng nề. Mẹ chàng phát hiện tay con trai bị thương và hỏi nguyên nhân. Jireus kể mình lại gặp người đàn ông bí ẩn tại tòa thủy tạ. Người ấy biết rất rõ chuyện của thân vương Rangsit và Mankel nhưng không chịu tiết lộ thân phận. Chàng nghi ngờ đó chính là linh hồn thân vương nên xin mẹ tìm ảnh cũ để đối chiếu. Sau đó, Jireus cùng Trang Wang Chan quay lại tòa thủy tạ tìm kiếm nhưng phát hiện hầu hết ảnh của trai giai và Mankel đã biến mất. Trang Wang Chan buộc phải kể rằng nhiều năm trước Dinh Tê từng ra lệnh gom toàn bộ ảnh của hai người đem đốt, không cho giữ lại dù chỉ một tấm. Jireus vô cùng sửng sốt khi biết Dinh Tê căm hận Mankel đến mức muốn xóa sạch mọi dấu vết của nàng khỏi phủ. Trên đường về, chàng ghé thăm một người họ hàng lớn tuổi và biết vẫn còn vài bức ảnh được cất giấu bí mật, càng khiến chàng quyết tâm điều tra quá khứ. Tại phủ Sathon, Dinh Tê gọi Ratchawadi đến chất vấn sau khi biết Jireus tiếp tục tìm gặp nàng. Bà cho rằng chàng mời nàng đến tòa thủy tạ vì muốn biến nơi đó thành nhà tân hôn của hai người. Ratchawadi giải thích mình đã từ chối và chưa từng có ý định chen vào hôn ước giữa Jireus với Sawania. Dinh Tê ra lệnh phạt Ratchawadi lau dọn toàn bộ tầng dưới của phủ. Nàng lặng lẽ chấp nhận mà không phản kháng. Khi Ratchawadi đang lau nhà, trai giai xuất hiện, nhìn những dấu chân mình vô tình để lại rồi áy náy vì khiến nàng phải làm lại. Hai người trò chuyện vui vẻ, tạo nên khoảnh khắc hiếm hoi nhẹ nhàng giữa những ngày đầy áp lực. Ratchawadi mong một ngày Dinh Tê có thể nhìn thấy trai giai để mọi hiểu lầm và oán hận được hóa giải. Đúng lúc ấy, một người phụ nữ lớn tuổi tên Pa Ap đến phủ thăm cháu. Vừa nhìn thấy Ratchawadi, bà hoảng hốt tưởng Mankel hiện hồn trở về nên sợ hãi bỏ chạy. Sau khi được giải thích, Pa Ap mới bình tĩnh và kể rằng năm xưa Mankel chết rất thảm trong đêm tân hôn vì bị đầu độc. Sau cái chết ấy, thân vương Rangsit và cha mình đều nghi ngờ mẹ Freya là hung thủ, khiến mâu thuẫn trong gia đình bùng nổ dữ dội. Dinh Tê khi đó cũng ra lệnh cấm tuyệt đối không ai được nhắc đến tên Mankel, ai trái lệnh sẽ bị trừng phạt, đồng thời bắt mọi người xóa sạch dấu vết của nàng trong phủ. Nghe lại câu chuyện, Ratchawadi bất ngờ lên cơn đau dữ dội như đang nếm lại chất độc năm xưa. Pa Ap cùng mọi người vội đưa nàng đi nghỉ, còn Dinh Tê đích thân mang thuốc do mình bào chế đến cho nàng uống. Cơn đau dần dịu xuống, nhưng việc Dinh Tê giữ quá nhiều bí mật cùng thái độ bất thường khiến Ratchawadi càng nghi ngờ. Nàng tin cái chết của Mankel chưa bao giờ được điều tra đến cùng và quyết tâm tiếp tục tìm kiếm bằng chứng để vạch mặt hung thủ thật sự, đồng thời giúp trai giai thoát khỏi nỗi đau và lời hẹn ước dang dở đã giam giữ linh hồn chàng suốt nhiều thập kỷ. Sau khi nghe Pa Ap kể lại những bí mật trong quá khứ, Ratchawadi càng tin cái chết của Mankel không đơn giản như mọi người vẫn nghĩ. Pa Ap cho biết đến tận lúc qua đời, mẹ Freya vẫn một mực khẳng định mình không phải người đầu độc Mankel. Dù trai giai và nhiều người trong phủ từng nghi ngờ bà, mẹ Freya vẫn mang theo lời phủ nhận ấy đến cuối đời. Pa Ap còn nhớ trong đêm xảy ra vụ án, cô bé Wadi đã nhìn thấy Mankel uống một cốc nước lạ và định kể cho mọi người, nhưng lập tức bị đưa về nhà rồi cấm nhắc lại chuyện này. Trai giai khi ấy từng muốn khám nghiệm thi thể Mankel để tìm ra sự thật, nhưng mọi việc cuối cùng vẫn bị ngăn cản. Sau cái chết của người mình yêu, trai giai lâm bệnh nặng rồi qua đời không lâu sau đó. Trước lúc mất, mẹ Freya sai Trang Wang Chan mang thư và di chúc đến phủ Sathon, mong Dinh Tê tha thứ, đồng thời trao toàn bộ cung điện cùng tài sản của gia đình cho bà như một cách chuộc lỗi thay con trai. Tuy nhiên, Dinh Tê nhất quyết từ chối, không nhận tài sản và cũng không tha thứ. Những năm cuối đời, mẹ Freya vẫn ôm di ảnh trai giai khóc, liên tục khẳng định mình không giết Mankel rồi chết trong nỗi oan khuất. Từ câu chuyện ấy, Ratchawadi bắt đầu nghi ngờ hung thủ thật sự có thể là một người khác. Pa Ap kể thêm rằng sau khi chế độ quân chủ thay đổi, gia đình trai giai dần mất quyền lực, cung điện bị chuyển đổi công năng, nhiều thành viên lần lượt qua đời, còn Dinh Tê vẫn ôm mối hận suốt cuộc đời. Trở lại hiện tại, Ratchawadi tiếp tục phụ giúp người hầu trong phủ và tình cờ hỏi quản gia về khu vườn dược liệu. Nàng biết Dinh Tê rất giỏi y học cổ truyền, am hiểu nhiều bài thuốc Thái, Miến Điện, Môn và Trung Hoa. Trong vườn không chỉ có các loại cây chữa bệnh mà còn có nhiều loài cực độc, chỉ cần ăn nhầm hoặc để nhựa dính vào cơ thể cũng có thể gây mù, ngừng tim hay tử vong trong thời gian ngắn. Thông tin này khiến Ratchawadi nhớ lại cái chết của Mankel và nhận ra hung thủ có thể là người rất am hiểu dược liệu. Đêm đó, nàng kể suy luận của mình cho trai giai.
Ratchawadi cho rằng nếu chất độc năm xưa được điều chế từ thảo dược thì người gây án phải có kiến thức y học rất cao. Sau vụ việc, lại có người cố tình xóa sạch chứng cứ, đốt ảnh, cấm nhắc đến Mankel và đưa Wadi rời khỏi phủ, cho thấy sự thật đã bị che giấu có chủ ý. Trai dai đau đớn thừa nhận trước đây chàng từng nghi ngờ mẹ mình vì các dấu vết đều hướng về bà, nhưng những lời kể mới khiến chàng bắt đầu dao động. Ratchawadi suy đoán trong hoàng cung có thể vẫn còn người biết chân tướng nhưng không dám lên tiếng vì hung thủ có địa vị quá lớn. Nghe vậy, trai dai bất ngờ yêu cầu nàng dừng điều tra. Chàng nói điều mình mong muốn nhất không phải trả thù mà là nhìn thấy Ratchawadi sống bình yên, không bị cuốn vào vòng xoáy hận thù như những người ở kiếp trước. Ratchawadi xúc động nhưng vẫn khẳng định nếu không tìm ra sự thật thì Mankel và trai dai sẽ mãi không được giải oan. Sau cuộc trò chuyện, Ratchawadi bất ngờ lên cơn sốt cao. Các giáo viên đến phủ Sathon và muốn đưa nàng đến bệnh viện, nhưng Dinh Tê kiên quyết từ chối, cho rằng đó chỉ là cảm lạnh và bà có thể chữa bằng thuốc gia truyền. Dù mọi người lo lắng, Dinh Tê vẫn tự tay bốc thuốc rồi bắt Ratchawadi uống. Không lâu sau, cơn sốt thật sự giảm xuống khiến tất cả kinh ngạc trước tài chữa bệnh của bà. Khi đêm xuống, trai dai lặng lẽ đến bên Ratchawadi đang ngủ, dịu dàng vuốt tóc và nói điều chàng mong muốn nhất là nàng quên cái chết của Mankel, từ bỏ việc truy tìm hung thủ để sống thanh thản. Chàng hy vọng nàng có thể tha thứ cho người đã gây ra bi kịch, bởi chỉ sự tha thứ mới giải thoát tất cả khỏi hận thù. Trong giấc mơ, Ratchawadi nhìn thấy trai dai đứng dưới bầu trời đầy sao và nghe chàng nói nếu có thể gánh mọi tội lỗi thay mẹ mình, chàng sẵn sàng làm điều đó để Mankel và Dinh Tê đều được yên lòng. Sau khi bình phục, Ratchawadi đến cảm ơn Dinh Tê vì đã tự tay bốc thuốc chữa khỏi cơn sốt cho mình. Dinh Tê vẫn giữ thái độ lạnh lùng, cảnh cáo nàng không được gây thêm rắc rối trong phủ. Khi gặp lại trai dai, Ratchawadi tiếp tục nhắc đến mong muốn tìm ra hung thủ đã đầu độc Mankel. Trai dai thú nhận đến tận bây giờ chàng vẫn không biết chắc cái chết của nàng là do bị sát hại hay chỉ là một tai nạn. Năm xưa, vì quá đau đớn và căm giận, chàng từng nghi ngờ chính mẹ mình, nhưng càng suy nghĩ càng nhận ra tất cả chỉ là phỏng đoán không có bằng chứng. Trai dai khuyên Ratchawadi dừng điều tra, cho rằng việc nhớ lại tiền kiếp không nhằm kéo dài oán hận mà để học cách tha thứ. Ratchawadi khẳng định nàng không muốn trả thù, chỉ mong biết sự thật để chấm dứt nỗi day dứt đã kéo dài qua 2 kiếp. Trong khi đó, Dinh Tê đổ bệnh vì tuổi già và những cú sốc tinh thần liên tiếp. Jireut lo lắng đến thăm, nhưng bà lại nhân cơ hội ép cháu trai nối lại hôn ước với Sawanya, cho rằng cô mới là người môn đăng hộ đối, còn Ratchawadi tuyệt đối không được bước chân vào gia đình. Jireut kiên quyết từ chối, tuyên bố mình không còn yêu Sawanya và sẵn sàng từ bỏ toàn bộ tài sản thừa kế nếu được quyền cưới người mình yêu. Những lời này khiến Dinh Tê kích động, liên tục mắng Ratchawadi đã mê hoặc cháu trai rồi lên cơn đau tim. Bác sĩ cảnh báo mọi người không được để bà chịu thêm cú sốc nào, buộc Jireut tạm thời nhượng bộ và ở lại chăm sóc dù quyết định trong lòng không thay đổi. Cùng lúc đó, cha Ratchawadi từ quê lên thăm con gái. Ông chân thành cảm ơn Dinh Tê đã cưu mang nàng và mang tặng một tấm vải dệt cổ của hoàng gia Lào. Vừa nhìn thấy món quà, Dinh Tê lập tức nổi giận vì nhớ đến Mankel, tuyên bố suốt đời không sử dụng bất cứ thứ gì liên quan đến dòng họ của nàng. Ratchawadi đau lòng vì cha hoàn toàn không biết mối thù đã tồn tại từ kiếp trước. Sau khi ông rời đi, nàng lén đến thăm Changwang Chan đang bệnh nặng. Ông lấy ra một hũ tro cốt được cất giấu nhiều năm và tiết lộ đó chính là tro cốt của Mankel. Sau khi nàng qua đời, trai dai đã xin một phần cho từ gia đình rồi giữ trong căn nhà tân hôn, ngày ngày ngồi trò chuyện như thể người mình yêu vẫn còn sống. Changwang Chan còn kể lại cuộc gặp cuối cùng giữa trai dai và Dinh Tê. Khi ấy, trai dai đã rất yếu, chỉ mong nàng tha thứ để chàng có thể thanh thản nhắm mắt. Dinh Tê không những từ chối mà còn yêu cầu mang bức chân dung Mankel đi. Trai dai đồng ý trao tranh nhưng khẳng định dù bức họa có bị lấy mất, tình yêu của chàng dành cho Mankel cũng không bao giờ thay đổi. Quá tức giận, Dinh Tê dùng dao rạch nát bức chân dung ngay trước mặt chàng. Cú sốc ấy khiến trai dai kiệt sức rồi qua đời trong đau đớn. Trước khi trút hơi thở cuối cùng, chàng vẫn xin mẹ tha thứ cho Dinh Tê và mong nàng sớm buông bỏ hận thù. Nghe câu chuyện, Ratchawadi bật khóc vì hiểu trai dai đã ra đi trong tuyệt vọng như thế nào. Changwang Chan trao hũ tro cốt cho nàng, tin rằng chỉ người mang linh hồn Mankel mới xứng đáng gìn giữ kỷ vật này. Ratchawadi nhờ Thawin bí mật cất giữ vì sợ Dinh Tê phát hiện sẽ lại nổi giận. Trên đường trở về phủ, nàng càng đau đớn khi nghĩ chính sự cố chấp của Dinh Tê đã đẩy trai dai đến những ngày cuối đời đầy u uất. Sau khi trở về phủ Sathon, Ratchawadi lập tức bị Dinh Tê gọi đến chất vấn vì tự ý ra ngoài thăm Changwang Chan mà không xin phép. Dinh Tê nổi giận, tuyên bố từ nay cấm nàng bước chân khỏi phủ, nhưng Ratchawadi bình tĩnh đáp rằng mình không phải người hầu hay nô lệ để bà tùy ý giam giữ. Nếu tiếp tục bị ép buộc, nàng sẽ từ chức giáo viên và rời khỏi nơi này. Dinh Tê lập tức phản đối vì không muốn nàng ra đi. Ratchawadi thẳng thắn chỉ ra rằng bà giữ mình lại vì tin nàng chính là Mankel đầu thai, đồng thời nhắc đến câu chuyện Changwang Chan kể về ngày trai dai qua đời. Nàng cho rằng Dinh Tê luôn xem mình là Mankel nên mới liên tục hành hạ, theo dõi và kiểm soát mọi hành động. Trong lúc tranh cãi, Ratchawadi hỏi vì sao sau cái chết của Mankel không hề có cuộc điều tra rõ ràng và nếu đó là một vụ sát hại thì liệu đến nay còn có thể truy cứu hay không.
Những lời này khiến Dinh Tê hoảng loạn, lên cơn đau tim rồi bất tỉnh và phải đưa đến bệnh viện cấp cứu. Ratchawadi vô cùng ân hận, cho rằng chính mình đã khiến bà phát bệnh. Thawin khuyên nàng nên dừng việc đào sâu quá khứ, bởi nhớ lại tiền kiếp là cơ hội để sống tốt hơn chứ không phải tiếp tục mang theo hận thù. Ratchawadi đau lòng thừa nhận từ khi nhớ lại Mankel, nàng luôn cảm thấy cuộc đời bị số phận điều khiển, ngay cả tình yêu cũng không còn hoàn toàn thuộc về bản thân. Sau khi tỉnh lại trong bệnh viện, Dinh Tê yêu cầu Jiraiut trở về phủ và giải thích mình chỉ phát bệnh vì quá tức giận, lại không có thuốc bên cạnh. Tuy nhiên, trong lòng bà vẫn căm ghét Ratchawadi, cho rằng nàng muốn lôi chuyện cũ ra để đưa mình vào tù rồi cướp Jiraiut. Trong khi đó, Ratchawadi bí mật rời phủ qua lối đi do cô bé Pin chỉ dẫn để đến gặp Trang Wang Chan lần cuối. Trước lúc qua đời, ông trao cho nàng chiếc hộp chứa những bức ảnh cuối cùng của trai giai và Mankel mà mình đã giấu suốt nhiều chục năm. Trang Wang Chan cho biết Jiraiut từng đến tìm ảnh nhưng ông không dám giao vì Dinh Tê đã ra lệnh thiêu hủy toàn bộ hình ảnh liên quan đến hai người. Trai giai xuất hiện và giải thích rằng Trang Wang Chan cùng Jiraiut có thể nhìn thấy chàng nhờ lòng trung thành và tình cảm sâu nặng với gia đình. Ngay sau đó, Trang Wang Chan thanh thản chút hơi thở cuối cùng. Ratchawadi bật khóc, cúi đầu cảm ơn và cầu mong ông được siêu thoát sau một đời tận tụy. Trở về trường, nàng nộp đơn xin nghỉ việc và dự định về Udon Thani sống cùng cha, bởi Trang Wang Chan đã qua đời, còn những bí mật trong quá khứ chỉ khiến nàng ngày càng đau khổ. Khi gặp trai giai tại tòa nhà ven sông, Ratchawadi nghẹn ngào báo tin mình sắp rời Bangkok. Trai giai dịu dàng hứa sẽ đến thăm nàng cho đến ngày hai người thật sự phải chia xa, đồng thời thừa nhận thời gian tồn tại của linh hồn chàng có lẽ không còn nhiều. Sau đó, Dinh Tê liên tục nhớ lại cuộc đối đầu với Ratchawadi và những câu hỏi về cái chết của Mankel, khiến bà không thể ngủ yên. Đúng lúc ấy, Ratchawadi bất ngờ sốt cao và nôn ói dữ dội. Dù ngoài mặt vẫn lạnh lùng, Dinh Tê lập tức sai người mang thuốc cùng loại trà do chính bà điều chế cho nàng uống mỗi ngày. Vừa nếm trà, Ratchawadi lập tức cảm thấy hương vị vô cùng quen thuộc, giống hệt cốc nước Mankel đã uống trước khi chết trong ngày thành hôn. Ký ức đau đớn ùa về khiến nàng ôm đầu quằn quại. Cùng lúc đó, Dinh Tê nhận kết quả khám bệnh và biết mình có một khối u ác tính, nhiều khả năng đã ở giai đoạn nặng. Bác sĩ cảnh báo việc phẫu thuật rất nguy hiểm, nhưng Dinh Tê cấm tiết lộ bệnh tình và tuyên bố sẽ tự chữa bằng những bài thuốc do mình bào chế. Bà thề sẽ không chết trước khi bảo vệ Jiraiut khỏi Ratchawadi. Trong khi đó, sau khi uống hết bình trà, Ratchawadi càng đau đớn và nhớ rõ hơn hương vị cốc nước cuối cùng của Mankel. Nàng bắt đầu tin loại trà Dinh Tê đưa đến chính là chìa khóa quan trọng giúp làm sáng tỏ vụ đầu độc đã bị che giấu suốt nhiều thập kỷ. Sau khi được đưa vào bệnh viện cấp cứu, Ratchawadi dần hồi phục nhưng bác sĩ xác nhận trong cơ thể nàng có một lượng độc tố đáng kể. Trong khi đó, Dinh Tê vẫn khăng khăng cho rằng thuốc do mình điều chế không có vấn đề, cấm người hầu đưa Ratchawadi đi bệnh viện hay sử dụng thuốc khác, thậm chí ra lệnh tiếp tục cho nàng dùng thức ăn và dược liệu do bà chuẩn bị. Khi tỉnh lại, Ratchawadi gặp trai giai trong khuôn viên bệnh viện. Chàng vui mừng vì nàng đã qua cơn nguy kịch nhưng thừa nhận linh lực ngày càng suy yếu và thời gian ở bên nàng không còn nhiều. Ratchawadi kể trước khi ngất đã nôn ra máu và nhận ra hương vị loại trà Dinh Tê gửi đến giống hệt cốc nước Mankel từng uống trước khi chết trong đêm tân hôn. Nàng tin quá khứ đang lặp lại và việc mình trúng độc không thể chỉ là sự trùng hợp. Trai giai vẫn khuyên nàng đừng để thù hận chi phối, nhưng Ratchawadi khẳng định mục đích của mình chỉ là tìm ra sự thật để không còn ai phải chết oan. Theo lời dặn của nàng, Pin bí mật mang danh thiếp và đồ dùng cần thiết đến bệnh viện, giúp nàng liên lạc với Thawin và Afai để rời khỏi phủ Sathon. Thawin cùng Jiraiut nhanh chóng đến thăm. Khi biết Ratchawadi bị cấm điều trị bằng y học hiện đại và chỉ được dùng thuốc của Dinh Tê, Thawin vô cùng phẫn nộ. Tuy nhiên, lúc Ratchawadi cho rằng Dinh Tê cố ý đầu độc mình và có thể cũng chính là hung thủ giết Mankel, Jiraiut lập tức nổi giận. Chàng không tin người thân của mình có thể nhẫn tâm giết người, cho rằng chất độc trong cơ thể nàng có thể do dị ứng thuốc hoặc vô tình dùng nhầm thực phẩm. Ratchawadi kể lại những ký ức tiền kiếp, các lần gặp linh hồn trai giai, bức chân dung bị rạch nát và sự căm hận kéo dài của Dinh Tê, nhưng Jiraiut cho rằng nàng đã bị quá khứ ám ảnh đến mức mất tỉnh táo, thậm chí khuyên nàng đi gặp bác sĩ tâm lý. Ratchawadi thất vọng khi người từng tin tưởng mình lại xem nàng như kẻ hoang tưởng. Jiraiut đau lòng tuyên bố từ nay hai người nên chấm dứt mọi quan hệ vì chàng không thể chấp nhận việc nàng buộc tội Dinh Tê khi chưa có bằng chứng. Sau khi chàng rời đi, bác sĩ xác nhận Ratchawadi đã hấp thụ chất độc trong một khoảng thời gian dài, nhưng được cấp cứu kịp nên chưa nguy hiểm đến tính mạng. Nguồn độc có thể đến từ thức ăn, đồ uống hoặc thảo dược, khiến Thawin bắt đầu tin những nghi ngờ của nàng có cơ sở. Trở về phủ Sathon, Dinh Tê càng kích động khi biết Ratchawadi chưa quay lại. Bà ép Jiraiut phải lập tức đưa nàng về, tuyên bố không ai được phép rời khỏi phủ khi chưa có sự đồng ý của mình. Khi Jiraiut giải thích nàng vẫn cần điều trị, Dinh Tê mắng chàng phản bội gia đình và khẳng định sẽ không bao giờ để Ratchawadi trở thành người trong gia tộc hay cướp Jiraiut giống như Mankel từng cướp trai giai. Sau đó, Jiraiut gặp bác sĩ để hỏi rõ tình trạng của Ratchawadi. Dù bác sĩ xác nhận độc tố là có thật và cảnh báo nàng có thể mất mạng nếu tiếp tục tiếp xúc, Jiraiut vẫn cho rằng Dinh Tê chỉ quá tin vào y học cổ truyền chứ không cố ý hại người.
Ratchawadi quyết định không quay lại sống tại phủ Sathon, dự định hoàn tất thủ tục nghỉ việc rồi theo cha về Udon Thani, nhưng trước khi rời đi nàng vẫn muốn làm rõ cái chết của Mankell. Khi trở về phủ thu dọn đồ đạc, nàng tiếp tục bị Dinh Tê mỉa mai rằng dù bỏ đi cũng không bao giờ có được Jiraiut. Ratchawadi khẳng định mình chưa từng yêu Jiraiut, không muốn tranh giành bất cứ ai và việc đầu thai trở lại không phải để báo thù mà để sự thật được phơi bày. Những lời ấy khiến Dinh Tê mất kiểm soát. Trong cơn giận dữ, bà gào lên rằng lẽ ra mình nên giết Ratchawadi giống như đã từng giết Mankell năm xưa. Câu nói buột miệng khiến tất cả chết lặng, còn Ratchawadi bàng hoàng nhận ra Dinh Tê vừa tự thú nhận bí mật được che giấu suốt nhiều thập kỷ. Sau cuộc đối đầu với Ratchawadi, Dinh Tê cuối cùng không còn che giấu bí mật đã giữ suốt nhiều thập kỷ. Trước mặt nàng và linh hồn trai dai, bà cay đắng thú nhận chính mình là người đã đầu độc Mankell trong ngày thành hôn. Năm xưa, khi trai dai hủy bỏ hôn ước để cưới Mankell, Dinh Tê không chỉ mất người mình yêu mà còn phải chịu sự nhục nhã vì cả kinh thành đều biết bà từng là vị hôn thê của chàng. Những lời bàn tán cùng ánh mắt thương hại khiến bà ngày càng căm hận Mankell. Trong ngày cưới, Dinh Tê giả vờ mạnh mẽ xuất hiện chúc phúc, nhưng thực chất đã âm thầm chuẩn bị thuốc độc rồi lợi dụng lúc Mankell mệt mỏi để bỏ vào thức uống của nàng. Sau khi Mankell chết, bà cố tình để mọi nghi ngờ hướng về mẹ Freya vì biết bà vốn phản đối cuộc hôn nhân này. Mẹ Freya phải sống đến cuối đời trong nỗi oan khuất, còn Dinh Tê chưa từng nói ra sự thật. Ratchawadi đau đớn trách bà dù bị tổn thương trong tình yêu cũng không có quyền cướp mạng sống của một người vô tội. Nàng cho rằng chính lòng thù hận đã khiến Dinh Tê chưa từng có một ngày hạnh phúc. Dinh Tê vẫn biện minh rằng trai dai và Mankell phải trả giá vì đã chà đạp danh dự của mình, đồng thời thừa nhận luôn muốn mọi người tin mẹ Freya là hung thủ. Đúng lúc ấy, linh hồn trai dai hiện ra rõ ràng trước mặt Dinh Tê. Lần đầu tiên sau nhiều năm, bà có thể nhìn thấy người mình yêu. Trai dai nói chàng chưa từng oán hận Dinh Tê, chỉ đau lòng khi bà tự biến cuộc đời thành địa ngục vì không thể buông bỏ quá khứ. Chàng khuyên Dinh Tê sám hối và xin tha thứ trước khi quá muộn. Dinh Tê bật khóc, vừa muốn tiến đến gần chàng vừa tiếp tục đổ lỗi rằng chính trai dai phản bội lời hứa nên mới khiến bà trở thành con người như hiện tại. Trai dai bình tĩnh nhắc rằng tình yêu không thể bị ép buộc và không ai có quyền giết người chỉ vì bị từ chối. Chàng tha thứ cho những gì Dinh Tê đã gây ra với mình, Mankell và mẹ Freya, nhưng khẳng định chỉ sự ăn năn thật lòng mới giúp bà tự giải thoát. Sau những lời ấy, linh hồn trai dai bắt đầu mờ dần. Chàng nói thời gian ở lại thế gian đã hết và mình phải bước sang một hành trình khác. Ratchawadi òa khóc, cầu xin chàng đừng rời đi, nhưng trai dai chỉ dịu dàng dặn nàng tiếp tục sống hạnh phúc, làm nhiều việc thiện và tạo công đức. Nếu duyên phận vẫn còn, hai người nhất định sẽ gặp lại trong một kiếp khác. Nói xong, chàng mỉm cười rồi tan biến trước mắt nàng. Dinh Tê gào khóc gọi tên trai dai nhưng chỉ còn lại khoảng không im lặng. Cú sốc khiến bệnh tình của bà chuyển biến xấu, liên tục khó thở và phải đưa trở lại bệnh viện. Lo mình không còn sống được bao lâu, Dinh Tê quyết định ép Jiraiut và Sawania tổ chức lễ cưới ngay trong phòng bệnh, xem đây là tâm nguyện cuối cùng. Dù không còn yêu Sawania, Jiraiut vẫn miễn cưỡng đồng ý để bà yên lòng. Hai gia đình nhanh chóng chuẩn bị một hôn lễ đơn giản tại bệnh viện. Sau buổi lễ, Dinh Tê trao cho Sawania số nữ trang quý từng thuộc về mẹ Freya, đồng thời sắp xếp lại tài sản, cung điện và tương lai của Jiraiut trước khi mình qua đời. Sau khi rời bệnh viện, Ratchawadi đến từ biệt Dinh Tê trước khi trở về quê. Dù sự thật đã bị phơi bày, Dinh Tê vẫn không hề hối cải mà tiếp tục trút mọi oán hận lên nàng. Bà cay đắng thừa nhận trai dai là mối tình đầu và cũng là người duy nhất mình từng yêu. Từ khi Mankell xuất hiện, bà cho rằng bản thân đã mất tất cả, từ tình yêu, danh dự đến hạnh phúc. Sau cái chết của trai dai, Dinh Tê không còn mở lòng với bất kỳ ai, chỉ xem Jiraiut như người thân duy nhất mang lại cho mình cảm giác được yêu thương. Vì thế, bà càng tin Ratchawadi đang cướp Jiraiut khỏi tay mình giống như Mankell từng cướp trai dai. Ratchawadi bình tĩnh khuyên bà nên buông bỏ thù hận, bởi trai dai đã siêu thoát và chưa từng oán trách bà. Dinh Tê lập tức nổi giận, cười lớn rồi thú nhận chính mình đã đầu độc Mankell trong ngày cưới và cũng bí mật bỏ độc vào thuốc của Ratchawadi. Bà tiết lộ loại độc này không khiến nạn nhân chết ngay mà từ từ phá hủy nội tạng, khiến họ phải chịu đau đớn trong thời gian dài. Ratchawadi không hề tỏ ra sợ hãi mà ngẩng đầu cầu nguyện trước trời đất, khẳng định luật nhân quả cuối cùng sẽ tìm đến kẻ gây tội. Nàng tuyên bố dù phải chờ thêm bao nhiêu kiếp, Dinh Tê vẫn phải trả giá cho những sinh mạng vô tội đã bị bà cướp đi. Những lời ấy khiến Dinh Tê mất kiểm soát, liên tục gào thét và đuổi nàng ra khỏi phòng. Không lâu sau khi Ratchawadi rời đi, bệnh tình của Dinh Tê đột ngột trở nặng. Khối u ác tính bị vỡ khiến bà nôn ra máu, khó thở và rơi vào trạng thái mê sảng. Trong cơn hấp hối, bà liên tục nhìn thấy ảo giác về Mankell và trai dai đứng trước mặt. Dinh Tê hoảng loạn cầu xin họ tránh xa, khóc lóc vì không muốn chết và tin rằng Mankell đã quay về trả thù. Jiraiut cùng mọi người vội chạy đến trấn an, nhưng bà vẫn chỉ tay vào khoảng không rồi liên tục thú nhận chính mình đã bỏ độc vào bình nước của Mankell trong ngày thành hôn. Dinh Tê còn thừa nhận đã âm thầm đầu độc Ratchawadi và muốn nàng phải chết giống như Mankell. Những lời nói trong cơn mê khiến Jiraiut hoàn toàn suy sụp. Chàng không thể tin người cô mình kính trọng suốt đời lại chính là hung thủ đứng sau cả hai vụ đầu độc. Trước khi trút hơi thở cuối cùng,
Dinh Tê vẫn gào khóc rằng mình không muốn chết rồi qua đời trong nỗi sợ hãi và dằn vặt. Trong lúc đó, câu chuyện chuyển sang gia đình của Jireut và Sawanaya. Sawanaya vốn là người phụ nữ trẻ có tính cách phóng khoáng, thích vui chơi và không muốn bị ràng buộc bởi cuộc sống hôn nhân. Cô thường xuyên mâu thuẫn với chồng là Jireut vì không muốn đến công trình để quản lý việc xây dựng nhà tân hôn. Jireut cố gắng khuyên nhủ nhưng hai người liên tục tranh cãi. Mẹ của Jireut cũng phải đứng ra hòa giải, cho rằng Sawanaya còn trẻ nên muốn được tự do, đồng thời nhận lời thay cô quản lý công trình. Tuy nhiên, phía sau những cuộc cãi vã ấy là một vấn đề nghiêm trọng hơn, Jireut vẫn còn tình cảm sâu sắc với Rachawadi. Anh quyết định tìm kiếm cô và nếu Rachawadi tha thứ, anh muốn cưới cô, đồng thời ly hôn với Sawanaya. Anh nhờ người tìm tung tích Rachawadi nhưng cô đã rời đi và không để lại địa chỉ. Cuối cùng, Jireut lần theo thông tin về cha của Rachawadi và biết rằng người cha đã qua đời trong lúc truy bắt một tên tội phạm nguy hiểm. Rachawadi hiện đang sống tại một ngôi chùa cách xa huyện, vì vậy Jireut quyết định tự mình đến tìm cô. Sawanaya phát hiện mình đang mang thai 2 tháng và ban đầu rất vui mừng vì nghĩ đứa con sẽ khiến Jireut yêu thương mình hơn. Nhưng thay vì thay đổi, cô lại ngày càng chìm sâu vào cờ bạc. Cô thường xuyên đến sòng bạc, thắng thì vui mừng, thua thì tiếp tục tìm tiền để gỡ lại. Bên cạnh bi kịch hôn nhân, Sawanaya còn phải đối mặt với mất mát lớn khi cha mẹ cô bất ngờ qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi. Cô đau đớn vì đứa con trong bụng sẽ không bao giờ được nhìn thấy ông bà ngoại. Jireut cố gắng an ủi và nói rằng ít nhất đứa trẻ vẫn còn cha mẹ ở bên. Tuy nhiên, nỗi đau không khiến Sawanaya thay đổi mà càng khiến cô tìm đến cờ bạc để quên đi sự tổn thương. Ban đầu, cô sử dụng tài sản của chính mình nhưng dần dần bán cả đồ quý giá, trang sức và cuối cùng còn quyết định bán cả dinh thự để lấy tiền trả nợ và tiếp tục đánh bạc. Bạn bè của cô cũng lợi dụng tình trạng này, giúp cô vay tiền rồi tiếp tục đưa cô vào con đường cờ bạc. Khi số tiền bán tài sản nhanh chóng biến mất, Sawanaya vẫn cho rằng đó là tài sản của mình và cô có quyền sử dụng tùy ý. Nhưng Jireut không thể tiếp tục chịu đựng. Anh phát hiện tài sản của gia đình đang bị bán sạch và cảnh báo rằng nếu cô tiếp tục như vậy thì sẽ không còn gì để lại cho con. Jireut thừa nhận anh vẫn yêu Rachawadi và muốn ly hôn để cưới người mình yêu. Sawanaya tức giận, cho rằng chồng phản bội và nhất quyết không chịu ly hôn. Cô đòi Jireut phải giao toàn bộ tài sản, kể cả các dinh thự và tiền trong tài khoản. Nếu muốn cô đồng ý, Jireut từ chối và tuyên bố nếu cô không tự nguyện ly hôn, anh sẽ đưa vụ việc ra tòa. Anh đặc biệt lo lắng cho tương lai của đứa trẻ vì không muốn con lớn lên trong một gia đình mà mẹ bị nghiện cờ bạc và tài sản liên tục bị đem bán để trả nợ. Cuộc tranh cãi giữa hai vợ chồng cho thấy tình yêu gần như đã biến mất, chỉ còn sự giằng co vì tài sản và đứa con. Trong khi đó, Sawanaya tiếp tục không kiểm soát được bản thân. Sau khi bán cả dinh thự, cô vẫn đem tiền đặt cược và nhanh chóng thua sạch. Mẹ chồng cảnh cáo rằng nếu cô không dừng lại, bà sẽ yêu cầu Jireut ly hôn. Sawanaya không những không hối lỗi mà còn phản ứng gay gắt, thậm chí nói những lời cay độc về mẹ chồng và mong bà chết để mình có thể tiếp tục hưởng tài sản. Jireut lập tức tìm đường đến chùa, đường đi khó khăn đến mức xe hơi không thể tới nơi, anh phải tiếp tục hành trình bằng xe kéo. Vừa bước vào sân chùa, chàng nhìn thấy Rachawadi mặc đồ trắng, đang giúp các sư thầy chăm sóc người nghèo. Dù chất độc trong cơ thể vẫn thường xuyên phát tác khiến sức khỏe ngày càng suy yếu, nàng vẫn không muốn quay lại Bangkok vì nơi đó gắn với quá nhiều ký ức đau buồn của Mankeo và Chazai. Một ngày, Jireut vượt quãng đường xa đến ngôi chùa tìm nàng. Chàng nghẹn ngào xin lỗi vì trước đây đã không tin những lời Rachawadi nói, đồng thời kể rằng trước lúc qua đời, Dinh Tê đã mê sảng và thú nhận toàn bộ sự thật về việc đầu độc Mankeo trong ngày cưới cũng như âm thầm hạ độc Rachawadi. Jireut xin nàng tha thứ cho mình và cả người cô đã khuất. Rachawadi nhẹ nhàng đáp rằng nàng chưa từng oán hận chàng, còn với Dinh Tê, nàng cũng đã buông bỏ tất cả từ lâu. Điều nàng mong muốn nhất lúc này chỉ là sống thanh thản, không để quá khứ tiếp tục trói buộc tâm hồn. Jireut khuyên nàng trở lại Bangkok điều trị vì y học hiện đại có thể giúp loại bỏ phần độc tố còn tồn đọng trong cơ thể. Ban đầu, Rachawadi từ chối vì cho rằng sự bình yên trong lòng quan trọng hơn việc kéo dài sự sống, đồng thời không muốn quay lại nơi từng khiến mình chịu quá nhiều mất mát. Jireut tha thiết van xin, hứa chỉ đưa nàng về chữa bệnh trong thời gian ngắn rồi sẽ đưa nàng trở lại chùa, không để nàng vướng vào bất kỳ rắc rối nào. Cuối cùng, vì không muốn phụ tấm lòng chân thành của chàng, Rachawadi đồng ý. Tuy nhiên, ngay trước lúc lên đường, chất độc trong người bất ngờ phát tác dữ dội khiến nàng ngất lịm. Jireut vội bế nàng đi cấp cứu nhưng Rachawadi hiểu mình không còn nhiều thời gian. Trong cơn mê, nàng nhờ Jireut mang cho cốt của cha về quê an táng và gửi một bức thư cho Thawin. Nàng nói nếu không thể qua khỏi cũng không còn điều gì phải tiếc nuối, bởi sự thật về cái chết của Mankeo đã được làm sáng tỏ, người vô tội đã được giải oan và Chazai cũng được giải thoát. Jireut ôm nàng bật khóc, liên tục tự trách nếu ngày trước mình tin nàng thì mọi chuyện có thể đã không đi đến kết cục này. Các nhà sư khuyên chàng hãy học cách buông bỏ vì sinh tử là quy luật không ai có thể thay đổi. Trước khi Rachawadi rời chùa, vị trụ trì làm lễ cầu an và chúc phúc, mong nếu có kiếp sau nàng sẽ được sống trọn vẹn bên người mình yêu. Câu chuyện sau đó chuyển đến nhiều năm sau.
một nhóm sinh viên trẻ đến tham dự buổi hòa nhạc, trong đó có cô gái tên Ancha với mái tóc xù, tính cách hoạt bát và lương thiện. Trên đường vào khán phòng, nàng xảy ra tranh cãi với một nhóm thanh niên vì bị họ trêu chọc ngoại hình. Một chàng trai lịch thiệp bất ngờ đứng ra bảo vệ khiến Ancha cảm động, nhưng cả hai chỉ kịp nhìn nhau rồi rời đi. Người thanh niên ấy là Giracom, con trai của Gireus và Sawania. Sau thời gian du học tại Anh, Giracom trở về nước và quyết định chuyển đến sống tại tòa thủy tạ cũ của thân vương Rangsit. Chàng yêu âm nhạc, sống giản dị và không quá quan tâm đến khối tài sản lớn của gia đình. Gireus giao cho con trai 4 hũ cho cốt của trai giai, Mankel, cha Ratchawadi và Ratchawadi, dặn đưa về đặt tại tòa thủy tạ theo đúng tâm nguyện của những người đã khuất. Ông cũng kể cuộc hôn nhân giữa mình và Sawania vốn chỉ là sự sắp đặt, chưa từng thật sự hạnh phúc. Sau khi ly hôn, Gireus sống một mình nhiều năm vì trong lòng vẫn luôn nhớ đến Ratchawadi. Trong khi đó, Thawin đã trở thành một nữ doanh nhân thành đạt và tình cờ đưa Ancha đến phủ Sathon thăm người quen cũ. Vừa nhìn thấy cô gái trẻ, Gireus sững sờ vì gương mặt Ancha giống Ratchawadi đến kinh ngạc. Cùng lúc ấy, tại tòa thủy tạ, Giracom bất ngờ nghe thấy tiếng đàn piano quen thuộc của thân vương Rangsit vang lên dù trong phòng không có ai. Linh hồn Dinh Tê vẫn chưa được siêu thoát mà tiếp tục quanh quẩn trong phủ. Khi nhìn thấy Ancha bước vào, bà hoảng loạn, tưởng Mankel lại đầu thai trở về và tiếp tục cướp đi những người mình yêu quý. Dinh Tê gào thét đòi đuổi nàng ra khỏi phủ, còn Ancha hoàn toàn không hiểu vì sao bản thân lại cảm thấy nơi này vô cùng quen thuộc. Sự xuất hiện của Ancha và Giracom báo hiệu một vòng luân hồi mới bắt đầu, khi những con người của thế hệ sau một lần nữa bị số phận đưa trở lại nơi khởi nguồn của mối tình bi thương giữa trai giai và Mankel. Nhiều năm sau khi Ratchawadi qua đời, cuộc sống của những người còn lại dần trở lại bình yên. Ancha, kiếp chuyển sinh tiếp theo của Mankel và Ratchawadi, lớn lên trong một gia đình giàu có tính cách hoạt bát, vui vẻ và hoàn toàn không nhớ những bi kịch của hai kiếp trước. Trong thời gian chuẩn bị cho buổi hòa nhạc từ thiện tại khách sạn của gia đình, nàng vô tình gặp Giracom, con trai của Gireus. Ngay từ lần đầu chạm mặt, cả hai đã có cảm giác thân thuộc khó giải thích, như thể từng quen biết và chờ đợi nhau từ rất lâu. Khi Giracom ngồi vào đàn piano và chơi bản lao Mankel, Ancha bất ngờ đứng sững vì giai điệu ấy khiến trái tim nàng rung động mãnh liệt. Nàng vô thức nói đây là khúc nhạc được sáng tác dành riêng cho một người con gái đặc biệt. Còn Giracom cũng không hiểu vì sao bản thân luôn có cảm giác chính mình từng viết nên giai điệu ấy trong một thời gian rất xa xưa. Sau buổi tập, Giracom xin phép cha đưa Ancha đến thăm tòa thủy tạ ven sông, nơi từng thuộc về thân vương Rangsit. Gireus vui vẻ đồng ý và âm thầm tin rằng định mệnh đang một lần nữa đưa những linh hồn từng có duyên trở lại bên nhau. Ngay khi đặt chân vào tòa thủy tạ, Ancha cảm thấy từng góc nhà đều vô cùng quen thuộc. Nàng chăm chú nhìn một bức tường trống rồi hỏi trước đây có phải từng treo một bức chân dung tại đó hay không. Giracom ngạc nhiên xác nhận cha mình từng kể nơi ấy có một bức tranh cổ nhưng đã bị phá hủy từ nhiều năm trước. Càng đi sâu vào khuôn viên, Ancha càng nhìn thấy những hình ảnh mơ hồ hiện lên trong tâm trí, dù nàng chưa thể hiểu chúng có ý nghĩa gì. Giracom kể cho nàng nghe toàn bộ câu chuyện về thân vương Rangsit, Mankel, Ratchawadi và Dinh Tê mà mình được cha truyền lại. Ancha lặng người khi biết Ratchawadi có gương mặt giống hệt mình. Trong khi đó, Gireus đọc được thư Ratchawadi từ Thawin. Ratchawadi viết rằng nàng không sợ cái chết vì đã sống những năm cuối đời trong sự thanh thản, dành thời gian cầu nguyện cho trai giai và những người đã khuất. Nàng cũng khẳng định Gireus không phải định mệnh của mình, bởi trái tim nàng mãi mãi thuộc về trai giai, người đã chờ Mankel bên tòa thủy tạ suốt nhiều năm. Đọc lại bức thư, Gireus nghẹn ngào thừa nhận cuối cùng ông đã hiểu thế nào là tình yêu thủy chung vượt qua sinh tử và nhiều kiếp luân hồi. Ông kể người đàn ông bí ẩn từng gặp tại tòa thủy tạ năm xưa chính là linh hồn thân vương Rangsit, nhưng phải đến khi tận mắt chứng kiến những dấu hiệu liên quan đến Ratchawadi, ông mới hoàn toàn tin câu chuyện ấy là thật. Trong khi quá khứ dần được hé lộ, tình cảm giữa Ancha và Giracom cũng phát triển nhanh chóng. Dù mới quen, cả hai luôn cảm thấy bình yên khi ở cạnh nhau và có sự đồng điệu sâu sắc về âm nhạc, suy nghĩ lẫn cảm xúc. Giracom yêu Ancha bằng sự chân thành, không bị chi phối bởi địa vị hay tài sản, còn Ancha cũng nhận ra chàng chính là người khiến trái tim mình cảm thấy thân thuộc nhất. Khi thấy tình cảm của hai người ngày càng rõ ràng, Gireus quyết định mang lễ vật đến chính thức hỏi cưới Ancha. Gia đình nàng vui vẻ đồng ý vì nhận thấy Giracom là người hiền lành, tử tế và thật lòng yêu thương con gái mình. Gireus còn tuyên bố sẽ trao toàn bộ khu đất cùng tòa thủy tạ ven sông cho đôi trẻ làm quà cưới, xem đó như lời chúc phúc thay cho trai giai, Mankel và Ratchawadi. Sau bao sóng gió, ngày cưới của Giracom và Ancha cuối cùng cũng đến. Trước lễ thành hôn, Ancha vẫn lo tình yêu của họ có thể lặp lại bi kịch từng xảy ra với Mankel và Ratchawadi. Giracom dịu dàng trấn an rằng quá khứ không quyết định tương lai, bởi chàng yêu Ancha vì chính con người nàng ở kiếp này chứ không phải vì nàng từng là ai. Những lời chân thành ấy giúp Ancha gỡ bỏ nỗi bất an và sẵn sàng đón nhận hạnh phúc. Giracom muốn tự tay vẽ chân dung vợ trước ngày cưới. Khi Ancha định mặc lại trang phục cô dâu Lào giống Mankel năm xưa, chàng từ chối dựa vào bức ảnh cưới cũ của thân vương Rangsit và Mankel.
Jiracom muốn lưu giữ hình ảnh Ancha của hiện tại, bởi tình yêu của hai người không nên tiếp tục sống dưới cái bóng của tiền kiếp. Jireut cũng khuyên đôi trẻ hãy trân trọng cuộc đời này và tự tạo nên tương lai của mình. Trong lúc mọi người vui vẻ chuẩn bị hôn lễ, Sawania lại rơi vào cảnh nợ nần vì cờ bạc. Bà tìm đến Jiracom xin tiền nhưng bị con trai từ chối vì chàng không muốn tiếp tay cho thói xấu của mẹ. Sawania tức giận, cho rằng tài sản của gia đình đều bị trao cho Ancha nên tuyên bố sẽ phá hỏng đám cưới. Dù vậy, lễ cưới vẫn được tổ chức trang trọng với sự tham dự của người thân và bạn bè. Đúng lúc Ancha chuẩn bị thay trang phục, linh hồn Dinh Tê bất ngờ xuất hiện. Vì vẫn bị oán hận giam cầm, bà tưởng Ancha chính là Mankel quay lại để tiếp tục cướp đi những gì mình yêu quý. Dinh Tê lao đến định làm hại nàng, liên tục gọi tên Mankel và Ratchawadi. Trước sự hoảng loạn của mọi người, Ancha vẫn bình tĩnh quỳ xuống. Nàng nói nếu mình thật sự là kiếp sau của Mankel và Ratchawadi thì xin thay mặt họ cúi đầu xin lỗi vì đã vô tình khiến Dinh Tê đau khổ. Ancha mong bà buông bỏ hận thù để linh hồn được thanh thản. Jiracom cũng quỳ xuống, cầu xin Dinh Tê hãy chúc phúc cho cuộc hôn nhân của hai người. Jireut xúc động nhắc rằng cả ông và Dinh Tê đều từng đánh mất hạnh phúc vì những bi kịch trong quá khứ, nhưng Jiracom và Ancha hoàn toàn vô tội. Ông khuyên bà đừng để mối hận tiếp tục truyền sang thế hệ sau, hãy để ít nhất những người trẻ được sống trọn vẹn với tình yêu của mình. Jireut cũng nói giết người là tội lỗi lớn, nghiệp báo cuối cùng sẽ đến, nhưng chỉ lòng từ bi và sự tha thứ mới có thể giải thoát một linh hồn. Ancha hứa suốt đời sẽ làm việc thiện và hồi hướng công đức cho Dinh Tê. Trước sự chân thành của mọi người, Dinh Tê cuối cùng bật khóc. Bà thừa nhận cả đời chưa từng có ai thật lòng tha thứ hay cầu nguyện cho mình, còn chính sự căm hận đã biến bà thành một người cô độc, đánh mất tất cả những người thân yêu. Cuối cùng, Dinh Tê mỉm cười chúc phúc cho Jiracom và Ancha, mong họ yêu thương nhau trọn đời và không lặp lại sai lầm của thế hệ trước. Sau lời chúc ấy, linh hồn bà dần tan biến và chính thức được siêu thoát. Hôn lễ tiếp tục trong niềm hạnh phúc của mọi người. Sawania bỏ trốn vì bị chủ nợ truy đuổi, nhưng gia đình quyết định không để chuyện đó làm ảnh hưởng đến ngày vui. Sau khi kết hôn, Jiracom thực hiện lời hứa xuất gia trong một thời gian để tạo công đức cho tổ tiên và đặc biệt là Dinh Tê. Trong đêm cuối trước khi vào chùa, chàng cùng Ancha ngồi dưới bầu trời đầy sao. Jiracom nắm tay vợ và khẳng định chàng yêu nàng bằng trái tim của chính mình, không phải vì nàng là Mankel hay Ratchawadi. Ancha cũng đáp rằng nàng yêu Jiracom bằng tình yêu của kiếp hiện tại, không phải vì những ký ức đã qua. Cả hai hiểu rằng nhân duyên có thể kéo dài qua nhiều kiếp, nhưng hạnh phúc chỉ thật sự trọn vẹn khi con người biết buông bỏ oán hận, trân trọng hiện tại và tự lựa chọn tình yêu của mình. Bộ phim khép lại bằng hình ảnh Jiracom và Ancha nắm tay nhau dưới bầu trời đầy sao, mở ra một cuộc sống mới không còn định kiến hay thù hận, chỉ còn tình yêu, sự tha thứ và niềm tin rằng những người có duyên với nhau cuối cùng sẽ tìm thấy nhau.